vậy Sở Sở liền chạy qua xem. Sở Sở đừng qua đó, tại sao huynh ấy lại như vậy? Thần y từng nói kỳ lân tí của anh ta chưa thông, vận kình quá mạnh chân khí sẽ ngừng trệ. Bộ thần danh bất hư truyền, cầm vị pháp quả là tuyệt kỹ đã khóa được tay của đối phương, đồng thời đạp vào chân buộc Bộ Kinh Vân quỳ gối xuống. Nhưng chẳng hề có tác dụng, vì Bộ Kinh Vân chỉ hất ngược tay ra sau thì bộ thần đã bị trường lực của đối phương đẩy lùi thật xa. Bộ Kinh Vân chỉ vừa đánh thử một cú mà cánh tay kỳ lân đã trở nên đau nhức không thể tả. Bộ thần cũng cảm thấy lòng bàn tay nóng vô cùng, lập tức đặt bàn tay vào thân cây thân cây tươi cũng tức thì bốc cháy oai lực cánh tay kỳ lân đích thực phi thường. Đau nhức càng lúc càng dữ dội, cánh tay kỳ lân không kiểm soát được, nhiệt lượng tăng lên không ngừng, tỏa hồn hoàn cũng bị nung đến đỏ rực. Hét lên một tiếng, Bộ Kinh Vân vung chiếc vòng chứa đầy hỏa kình ra, bộ thần liền dùng chiếc vòng còn lại đánh gãy thân cây để ngăn chiếc vòng đang bay đến. Chiếc vòng mang sức mạnh ngàn cân phá nát thân cây to ngã xuống vẫn không ngăn được thế tới của tỏa hồn hoàn. Bộ Kinh Vân thừa thế lao tới. Bộ thần khéo léo dùng tỏa hồn hoàn bắt lấy vòng lửa, thừa thế xoay người đẩy chưởng vào vòng lửa văng ngược lại phía Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân vận chưởng đẩy ra phá thế bí của vòng lửa, nhưng thân ảnh của bộ thần cũng đã tới. Chân anh ta thì tấn công bộ pháp, còn tỏa hồn chưởng đánh vào trung môn. Bộ thần biến chiêu quá nhanh, Bộ Kinh Vân trúng hai chưởng chắc nịch. Bộ thần lại tùy thế xoay hai lòng trường áo của Bộ Kinh Vân liền bị xoắn rách, chỗ bụng bị trúng chưởng thì cảm giác như ngũ tạng bị xoắn gần đứt. Bộ Kinh Vân cố chịu đựng vung tay chém xuống. Bộ thần lập tức trúng một đòn nặng vào mặt. Bộ thần đang lúc đầu óc choáng váng lại bị Bộ Kinh Vân bồi thêm một cước. Cước chiêu này ngang tài ngang sức khiến bộ thần phấn chấn lắm, nhưng nửa mặt bên mặt nạ sắt bị hủy, máu ở bên dưới tuôn ra, cảm giác nóng ran. Phía bên kia Bộ Kinh Vân phát ra tiếng giống thảm thiết, chấn động cả khu rừng. Bộ Kinh Vân lúc này đang lao mình vào những chung nước phía căn nhà nhằm giảm cơn đau. Cơn đau trên cánh tay kỳ lân không kiềm chế nổi, Bộ Kinh Vân trở nên thất thường. Nhìn thấy Bộ Kinh Vân như vậy, Sở Sở liền chạy qua xem. Sở Sở đừng qua đó, tại sao huynh ấy lại như vậy? Thần y từng nói kỳ lân tí của anh ta chưa thông, vận kình quá mạnh chân khí sẽ ngừng trệ bất tán, gây đau nhức vô cùng. Vậy có cách gì giải quyết không? Không có cách gì cả, chỉ biết dựa vào bản thân của anh ta thôi. Nếm trải giày vò phát đi uy lực chí cao của kỳ lân tí, đối với anh ta sẽ là một đại khảo nghiệm. Lúc này kỳ lân tí do khí huyết không thông mà không ngừng phồng lên, gân xanh trên cánh tay nổi lên chi chít, cơn đau thấu tim làm cho tất cả sức lực bị hủy trong chốc lát, khiến Bộ Kinh Vân không thể nào đứng dậy nổi. Bộ thần mắt thấy đối thủ lâm vào tình cảnh như vậy cũng không chiếm phần tiện nghi. Bộ Kinh Vân huynh mau đứng dậy đi. Huynh à, bấy nhiêu đau đớn còn chịu không nổi, làm sao mà đi báo thù? Hai chữ báo thù như sấm nổ trong đầu Bộ Kinh Vân làm anh ta bừng tỉnh và phấn chấn hẳn lên. Cơn đau này chỉ khi thông được ba huyệt trên cánh tay mới hết, huynh phải cố chịu đựng. Đang lúc Sở Sở nói, lửa thù hận của Bộ Kinh Vân lan khắp toàn thân khiến thân thể run lên bần bật. Nỗi đau không ngừng dâng lên trong lòng, so ra nỗi đau xác thịt nào có xá gì. Do Bộ Kinh Vân áp chế qua độ, móng tay bỗng nhiên tét ra, máu nóng phun trào, cơn đau nhờ đó mà biến mất. Tận mắt nhìn thấy Bộ Kinh Vân dùng thù hận ức chế cơn đau, Sở Sở trong lòng cũng phát lạnh. Bỗng đầu Bộ Kinh Vân đứng dậy ngẩng mặt lên trời hét to, tiếng hét vô cùng trong trẻo cho thấy cơn đau đã giảm, sức chiến đấu cũng hồi phục. Bộ thần, chúng ta lại phân cao thấp đi. Hay lắm. Nhìn thấy Sở Sở lo lắng cho Bộ Kinh Vân, vô nhạc như đã biết có nội tình. Bộ Kinh Vân vung tay quăng chiếc áo choàng đi, trường lực đẩy vào áo choàng được dồn chân khí tấn công lao về phía bộ thần. Ương Vấn Thiên Giáng cũng đồng thời được Bộ Kinh Vân quán vào chiếc áo, kình lực chứa đầy trong áo choàng bỗng hóa thành bàn tay 5 ngón khổng lồ túm lấy bộ thần. Tiểu Long Tuyền, đang lúc ngàn cân treo sợi tóc, bộ thần rút Tiểu Long Tuyền ra dọc tới tấp làm chiếc áo choàng rách tơi tả. Không ngờ ngươi cũng biết xài kiếm cơ đấy, ngươi phải nói là cao thủ dùng kiếm. Cao thì có cao, nhưng là kiếm pháp gì? Kiếm pháp gia truyền, nó có tên là Đoạn Kiếm Quyết. Đoạn Kiếm Quyết, chưa nghe chưa thấy, vậy để cho ta coi thử đi. Một tiếng kiếm, bộ thần lập tức bẻ gãy vài phân trên Tiểu Long Tuyền, mũi kiếm lập tức bay văng đi. Mũi kiếm bé nhỏ mà oai lực gấp vạn lần, Bộ Kinh Vân đưa kiếm ngang đỡ, lập tức một tiếng nổ đinh tai khiến mặt đất rung chuyển. Sau cú va chạm vô song kiếm mẻ rõ một góc, có phải như Kiếm Bần đã nói kiếm này đã suy lão, hay Tiểu Long Tuyền thật sự là chủy thủ chi vương? Bộ Kinh Vân, khi kiếm thủ mạnh nhất xuất kiếm thì buộc phải đoạn tình đoạn nghĩa, hãy xem đây. Bộ thần nói rồi sử ra kiếm chiêu tuyệt nhất của Đoạn Kiếm Quyết, đó chính là đoạn tình đoạn nghĩa. Chiêu vừa xuất ra, kiếm khí tung hoành, trong vòng 3 trượng mọi vật đều bị chém đứt. Đoạn tình đoạn nghĩa như sóng chiều ào ạt đổ ập vào Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân vận kiếm thành vòng tròn chống đỡ. Đây là chiêu tất thắng của bộ thần,
Chiêu này bộ thần đã luyện nhiều năm nhưng chưa phải lúc cần kiếp tuyệt không sử dụng, bên trong nó có nỗi khổ không cho ai biết. Thức mạnh nhất của ta chính là bi thống, bộ thần hãy thử tiếp một chiêu này của ta. Trong tiếng la hét, Bộ Kinh Vân vận ra một thức kiếm trong mạc danh kiếm pháp, đó là chiêu bi thống mạc danh. Bi thống mạc danh trong mạc danh kiếm pháp là của thiên kiếm vô danh. Bộ Kinh Vân từ lúc nhỏ đã tập thức kiếm này, cộng với nỗi đau diệt môn, nỗi đau mất khổng tử khiến bi thống đã được dồn lên tới cực điểm. Anh ta dồn hết phẫn nộ vào trong kiếm, bi và thống đan xen vào nhau tạo thành lưới kiếm không thể nào phân tách từ tứ phía tấn công về phía bộ thần. Lúc này bộ thần đột nhiên tiếp xúc với ánh mắt Bộ Kinh Vân, bên trong đó dường như ẩn chứa nỗi đau nặng trịch, mà chính nỗi đau đó là sức mạnh. Sức mạnh đó đã xuất ra khắc chế ngay đoạn tình đoạn nghĩa. Hai thức kiếm này gặp nhau tạo ra tiếng nổ long trời. Sau tiếng nổ một hồi lâu, rừng cây mới trở nên yên lặng. Vô Nhạc nhìn thấy hai người đứng cạnh nhau chưa phân thắng thua, trong lòng không khỏi lo âu. Sở Sở nhìn thấy bi thống mạc danh đã nhận ra được kiến thức này bao hàm nhiều nỗi chua xót chất chứa trong lòng Bộ Kinh Vân. Cũng là cha con nhưng Vô Nhạc chỉ thấy oai lực của kiếm chứ chưa thấy ẩn tình bên trong đó. Đoạn tình đoạn nghĩa thật đáng sợ, đáng tiếc ngươi chỉ là thiết diện vô tư, chỉ vì công vụ đoạn tình chưa thể đoạn nghĩa. Tuy nhiên Bộ Kinh Vân không thù không oán bộ thần nên cũng chưa đẩy đối thủ đến chỗ chết. Biết Bộ Kinh Vân không nỡ ra tay, bộ thần tỏ vẻ cảm kích. Đúng, người có thể đoạn tình đoạn nghĩa thì chẳng phải con người, có chăng chỉ là ma. Đúng, không phải là người, là ma. Ma thật sự chính nằm ở đây. Bộ thần từ từ tháo mặt nạ xuống, phía sau đó là 4 chữ không thể xóa được. Kiếm ma chi tử. 4 chữ này không phải khắc bằng kiếm mà bằng kiếm khí. Ngày nay người có thể dùng kiếm khí sát thương người chỉ có Nhất Đại Tôn Sư Vô Danh, là kiếm thánh Quá Cố. Sai, còn một người nữa, đó là kiếm ma. Gần tới mùa thu, khí trời mát mẻ, dọc đường lại có gió mát. Đoạn Lãng lúc này đang cưỡi ngựa, dẫn theo sau là 8 người khiêng kiệu. Ai già, thật kỳ lạ, sao lại nóng bức thế này, có thể nghỉ một lát được không? Không được, ta phải tới được Bái Kiếm Sơn Trang nội trong 3 ngày. Đi bao nhiêu lâu mà không nghỉ ngơi, chúng ta có thể tìm một ít nước giải khát không? Phải đó, dù chúng tôi không khát thì vị đại gia trên kiệu cũng khát rồi phải không? Không phải ngươi cũng khát rồi chứ? Đại gia, khí trời nóng bức, uống nước sẽ làm tinh thần phấn chấn hơn. Bên trong kiệu không thấy ai trả lời, nhưng Đoạn Lãng xuất ra ánh mắt tà ác rồi lao vào trong kiệu, thì ra bên trong kiệu chính là Hỏa Lân kiếm. Đoạn Lãng lập tức vung kiếm giết chết một người khiêng kiệu. Vị bằng hữu này của ta ngày nào cũng cần máu, nếu các ngươi tới càng sớm thì đỡ chết được mấy người. Ôi, muốn chạy, nhìn thấy Đoạn Lãng quá tà ác, một phu kiệu sợ hãi bỏ chạy. Đại gia, tôi chịu không nhận tiền công, xin bỏ qua cho tôi đi. Tay kiệu phu lách qua vách núi, phát hiện trước mặt là một quái nhân. Dưới ngón tay quái nhân khẽ hất lên một luồng kiếm khí phóng ra. Kiếm khí sắc bén như kiếm thật xuyên thấu qua người, lách tách mấy tiếng máu tươi văng lên vách đá, viết ra một chữ mà thế nhân ai cũng kinh sợ: ma. Ở nơi bình phàm này lại có một người bất phàm đang sinh sống. Vô Danh, ông ta đang ngồi làm sổ sách nhưng gương mặt nặng trĩu, dường như có tâm sự. Ông ta không làm việc tiếp mà bỏ đi. Người trưởng quỷ hiếu kỳ lật sổ thu chi ra xem, không thấy Vô Danh ghi khoản tiền ngày hôm đó mà toàn là những chữ kiếm. Địa lao là lô tàng kiếm, nơi này cất giữ nhiều loại hảo kiếm, mỗi thanh đều có giá trị kỷ niệm với Vô Danh. Trong đó có một thanh đã truyền cho kiếm thần từ lâu nhưng rất ít sử dụng, đó là Anh Hùng kiếm. Thần nhi, con hãy vì ta mà xuất môn một lần nữa đi. Sư phụ, rốt cuộc là có chuyện gì? Ta cảm thấy một thanh kiếm đáng sợ sẽ ra đời, ta phải đi một chuyến. Kiếm, ông chủ ghi cái gì vậy nhỉ? Bầu trời u ám, chuyện kỳ dị bắt đầu xảy đến. Động đất, kẻ mạnh đản sinh, ắt có hiện tượng dị thường. Địa chấn chỉ kéo dài vài giây rồi dừng lại. Ta cảm thấy thanh kiếm sắp ra đời này sẽ gây ra một trận hạo kiếp cho võ lâm. Sư phụ, rốt cuộc thanh kiếm này đáng sợ ra sao? Vô Danh không trả lời, ánh mắt chỉ nhìn xuống đất. Kiếm thần nhìn theo mắt sư phụ, phát giác kiếm trên đất đều chỉ về phía nam, tựa như có sức mạnh mới sinh nào đó đang uy hiếp Vô Danh, nên kiếm cũng lo bảo vệ chủ nhân. Chúng ta phải nhân lúc này lấy được nó, nếu không nó rơi vào tay kẻ bất chính thì sẽ gây ra họa lớn. Sư phụ đã ẩn nguyên lâu, e rằng không tiện lộ diện, chuyện này chi bằng để thần nhi đi. Trong mắt thần nhi tỏ ra vẻ tự tin lạ thường. Được, chuyến đi này khó khăn, con hãy mang theo Anh Hùng kiếm, ắt có lúc dùng tới. Chuyện không được chậm trễ, nhất định phải lấy nó về để ta tìm cho nó một chủ nhân thích hợp. Kiếm thần nhận Anh Hùng kiếm lập tức đi ngay. Lô kiếm lớn như vậy mà chỉ còn lại một mình Vô Danh, trong lòng ông ta thấp thỏm bất an. Lại nói về bộ thần, y ngày đêm phải mang nửa bên mặt nạ là vì trên mặt có 4 khắc sâu 4 chữ kiếm ma chi tử. Mấy chữ trên mặt ta đây chính là do kiếm ma khắc, nếu ngươi có gặp ông ta thì nên tránh trước đi là hơn. Tại sao? Người ta thường nói ma do tâm sinh ra, kiếm do tâm khống.
Tâm của kiếm ma đã là tâm ma nên kiếm của ông ta thật sự là kiếm ma. Ông ta có thể tuyệt đối đoạn tình đoạn nghĩa. Mà kiếm pháp vượt người nhập ma thì có ích chi, người này không đáng gọi là người. Bộ Thần lúc nói tâm tính vô cùng kích động khiến Bộ Kinh Vân cảm thấy kỳ lạ. Lúc này Vô Nhạc thấy cuộc chiến đã xong vội đi tới. Kiếm ma nếu vô tình như lão đệ nói, vậy tại sao lão đệ không bị y giết chết? Bởi vì ông ta là phụ thân tôi. Vô Nhạc và Sở Sở nghe thấy thế thì bàng hoàng kinh ngạc, chỉ thấy Bộ Thần lấy ngón tay đè nhẹ lên mặt. Kiếm ma không xứng đáng làm cha ta, nhưng ông ta muốn ta không né tránh được số phận nghiệt ngã này nên đã khắc 4 chữ này lên mặt ta. Chuyện bi hoan ly hợp của nhân thế thật sự quá nhiều, ta không muốn nghe. Bộ Kinh Vân, hai ta vẫn chưa phân thắng bại đâu. Nói rồi Bộ Thần với thân mình đầy thương tích, miễn cưỡng xuất ra một chiêu lệch lạc tấn công Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân vung kiếm sử ra khí vũ hiên ngang đón lấy, hoác ra kiếm pháp muốn lấy nhân nghĩa làm gốc, kiếm pháp dạt dào chính khí. Vì biểu thị sự tôn kính người cha đã mất nên Bộ Kinh Vân hiếm khi dùng kiếm pháp này để chém giết, bởi Bộ Thần là bậc chính nghĩa nên ra kiếm lưu tình, thực sự khí vũ hiên ngang nhanh chóng hất văng Tiểu Long Tuyền. Bộ Thần cũng ngã lăn ra đất. Bộ Thần ngươi bại rồi. Bộ Thần, đừng đánh nữa, huynh đánh tiếp chẳng khác nào tìm chết. Đa tạ hảo ý của cô nương. Cha đi khuyên Bộ Thần đi, ông ta thật tình không nên liều mạng nữa. Vô Nhạc một tay nắm chặt Sở Sở tỏ ý bảo cô ta đừng can dự. Có lẽ Bộ Thần thà bỏ mạng còn dễ chịu hơn là lâm trận mà rút lui. Bộ Thần gắng gượng đứng dậy tấn công tiếp nhưng chưa được mấy bước đã gục ngã. Bộ Kinh Vân thấy vậy cũng không muốn đánh tiếp đành quay người bỏ đi. Bộ Kinh Vân, chỉ cần ta còn một hơi thở thì vẫn chưa tính bại, xem tỏa hồn hoàn của ta đây. Trong tiếng la tỏa hồn hoàn phát tay vang ra, Bộ Thần cứ đeo bám miết, Bộ Kinh Vân đành phải đâm kiếm một nhát. Kiếm này sử ra đã đâm thẳng vào tim Bộ Thần, vòng sắt bị cắt nát hết. Tại sao lại không né? Ha, lâm trận mà rút lui thì thà chết còn dễ chịu hơn, dẫu sao thì Bộ Thần ta được chết dưới tay một người như ngươi cũng là vinh hạnh rồi. Lẽ nào ngươi đã đoán được trước kết cục này sẽ xảy ra? Cái chết của Bộ Thần làm Bộ Kinh Vân cảm thấy khó chịu bởi vì anh không hề muốn tử chiến mà chỉ muốn giao đấu đơn thuần. Không ngờ Bộ Kinh Vân lại là người như thế. Bộ Thần gặp được một người như thế trước khi chết Âu cũng là duyên số. Bộ Kinh Vân sau khi hỏa thiêu xác Bộ Thần liền chuẩn bị lên đường. Vô Nhạc, tôi có việc muốn nhờ ông. Cha, hình như huynh ấy định đến Bái Kiếm Sơn Trang. Nếu được thì cha nghĩ nên đi đến đó một chuyến. Bộ huynh đệ nên cẩn thận, việc Bộ huynh đệ đã nhờ Vu Mỗ nhất định sẽ giữ lời. Yên tâm đi. Lại nói đến chuyện Đoạn Lãng đang trên đường tới Bái Kiếm Sơn Trang, một phu kiệu sợ hãi bỏ chạy liền bị một quái nhân giết chết. Công lực kẻ này cực kỳ lợi hại, xuống tay quá tàn ác, rốt cuộc hắn là ai? Đoạn Lãng lách qua vách núi thì thấy ngay trước mặt một thanh niên, đó là Ngạo Thiên, bên cạnh y là một người to con thần thái nghiêm nghị. Kẻ nào? Giết người để lại tên, chỉ có tôn sư ta, Kiếm Ma. Ma, lão này tự xưng là ma, thiệt cuồng vọng quá. Hê, nghe nói Hỏa Lân kiếm sinh ra tà dị hôm nay được thấy quả nhiên không sai. Ngạo Thiên xuất môn khinh miệt làm Đoạn Lãng lửa giận phừng phừng. Một mình ngươi không thắng nổi hai sư đồ ta đâu. Đoạn Lãng cầm Hỏa Lân kiếm chĩa thẳng tới. Chưa chắc, thằng hiếu của ta chưa hề biết bại trận là gì. Hay lắm, bổn thiếu gia sẽ dùng Đại Thuần kiếm. Kiếm Ma nãy giờ nhắm mắt im lặng bỗng mở trừng mắt nhìn hai người giao chiến. Qua mấy chiêu hai bên vẫn chưa phân cao thấp, nhưng binh khí trong tay đã rõ tốt xấu. Đại Thuần kiếm không chịu nổi đã gãy nát. Đồ vô dụng. Đoạn Lãng đứng sang một bên nhếch miệng nở một nụ cười tà ý. Hảo bằng hữu, ngươi thật là đáng tin cậy. Đang lúc Đoạn Lãng đắc ý thì một bóng người khổng lồ bổ xuống đứng sừng sững sau lưng Đoạn Lãng. Để lão đây ngắm xem kiếm của ngươi. Bằng hữu của ta không thích người ngoài. Đoạn Lãng nói rồi truyền kiếm qua tay khác, động tác dứt khoát. Người kiếm hiểu nhau, tay này quả nhiên là si. Đoạn Lãng trong nháy mắt truyền kiếm từ cái này sang tay kia, sau đó vung kiếm về phía Kiếm Ma. Kiếm Ma ung dung vỗ vào sống kiếm, trường mang theo kình khí phi thường đẩy bật kiếm ra. Hê, Hỏa Lân kiếm quả là hảo kiếm, nhưng Bái Kiếm Sơn Trang ta còn một thanh kiếm tốt hơn nhiều. Đoạn Lãng đang tấn công nghe thấy lời Ngạo Thiên thì thu kiếm lại. Ta biết, bổn thiếu gia lần này cũng vì chuyện đó mà tới Bái Kiếm Sơn Trang. Kiếm Ma do đập tay vào Hỏa Lân kiếm nên lòng bàn tay phừng phừng bốc lửa, nhưng Kiếm Ma lại chẳng hề nao núng. Hắn ta từ từ thè lưỡi liếm tắt lửa, trông cảnh tượng này mà phát khiếp. Ngươi là người của Bái Kiếm Sơn Trang? Không sai, ta là Ngạo Thiên thiếu chủ nhân của Bái Kiếm Sơn Trang. Đường đi còn xa, chúng tôi đã chuẩn bị xe ngựa nghênh tiếp Đoạn thiếu hiệp Giá Lâm Tệ Trang. Ngạo Thiên hôm bữa đã phái 4 tên kiếm bộc đi mời, bây giờ lại đích thân nghênh đón. Đoạn Lãng tự hỏi mình có gì mà quan trọng như vậy. Hơn nữa Kiếm Ma võ công cao tuyệt, hành động này sao mà khả nghi quá chừng.
Trong lúc Đoạn Lãng suy tư, kiếm ma ở bên đã lẳng lặng biến mất tiêu. Lại nói về Kiếm Bẩn đứng trên mặt nước mà không chìm khinh công đã đạt tới mức thượng thừa. Kiếm Bẩn thần sắc tính tại khác hẳn với tính cách bộp chộp thường ngày. Kiếm Bẩn thở ra hít vào nhiều lần, sau đó trổ chân khí ra, thân hình lập tức trôi theo dòng nước. Nước chảy càng lúc càng gấp, người Kiếm Bẩn vẫn lướt theo thế nước ung dung như thần tiên. Khinh công ở mức như vậy xem ra đã đạt tới cảnh giới chí cao. Cuối dòng nước là một con thác. Kiếm Bẩn nhìn thấy mặt lộ vẻ hưng phấn, tức thời dồn chân khí xuống đầy ở chân. Đang lúc sắp lao xuống thác nước cao trăm trượng mà Kiếm Bẩn vẫn điềm tĩnh như thường. Lúc này từ trong dòng nước phóng ra một lưỡi kiếm sắc nhọn. Thì ra dưới chân Kiếm Bẩn đã kẹp sẵn một thanh kiếm. Lúc này kiếm cùng người phóng ra khỏi thác nước. Kiếm Bẩn đạp kiếm từ từ lướt lên không trung. Cảnh này tựa như phi tiên, là cảnh giới mà trong kiếm đạo vẫn thường nhắc đến. Ha ha, lão đây cuối cùng cũng luyện tới phi tiên cảnh giới rồi. Tuyệt quá, tuyệt quá. Để lão đây xem có phải kiếm di chuyển theo ý người không. Kiếm Bẩn tụ kình lực dưới chân, lưỡi kiếm liền phát ra dòng khí màu bạc. Đợi lúc chân khí phủ đầy thân kiếm, Kiếm Bẩn liền vặn người lộn vòng. Bỗng đầu một tiếng sẻng vang lên, kiếm dưới chân không chịu nổi kình lực nên gãy ra làm đôi. Tức thì Kiếm Bẩn mất thăng bằng, lảo đảo trên không. Kiếm Bẩn tuy học kiếm tạp nham nhưng cũng biết cảnh giới chí cao trong kiếm đạo là thiên kiếm, ma kiếm và phi tiên. Cảnh giới phi tiên chỉ được nghe nói đến từ lời đồn đại chứ chưa thấy có ai luyện thành. Kiếm Bẩn khổ tâm tập luyện bao năm cũng vẫn thất bại, nhưng ông ta cho rằng đó là bởi vì ông ta chưa tìm được thanh kiếm thích hợp. Kiếm Bẩn loạng choạng rơi xuống, nhưng do giỏi khinh công vừa chạm mặt nước đã có thể lộn ngược vào bờ. Lại hỏng nữa, nhất định là thanh kiếm này không thể cùng mình tâm ý hợp nhất, đúng là đổ sắt vụn. Phi long kiếm gì chứ, ta cóc thèm. Kiếm Bẩn nói rồi ném kiếm đi. Phi long kiếm mang theo kình lực văng vào bụi cây, nhưng ngay vừa lúc chui vào bụi cây thì nó đột nhiên bị đánh bật ra, rơi xuống đất. To gan, dám nhìn lén ông đây luyện công. Tại hạ là Trường Ly, kiếm lão đứng đầu tư kiếm lão của Bái Kiếm Sơn Trang. Bái Kiếm Sơn Trang? Ta và Bái Kiếm Sơn Trang chưa từng qua lại, tới tìm ta làm gì? Chúng tôi thừa lệnh của kiếm ma mời các hạ đến Tệ Trang một chuyến. Kiếm Bẩn thoáng nghe tên kiếm ma thì không khỏi trừng mắt phẫn nộ. Cái gì? Cái lão chết tiệt ấy? Ông đây không muốn gặp cái lão kiếm ma chết tiệt ấy. Các người mau trốn đi thì hơn, nếu không ta sẽ lấy mạng. Nhắc tới kiếm ma, tâm thần Kiếm Bẩn vô cùng kích động, muốn tung người bỏ đi. Khoan đã, kiếm ma mời ông đi xem một thanh kiếm, là một thanh tuyệt thế hảo kiếm. Kiếm Bẩn vừa nghe nói tuyệt thế hảo kiếm, mọi kích động khi nãy liền tan biến sạch, ánh mắt ông ta lộ vẻ tham lam. Tuyệt thế hảo kiếm? Ha ha, chỉ cần là hảo kiếm ta đây tới liền. Tuyệt thế hảo kiếm của Bái Kiếm Sơn Trang, thanh kiếm này ra sao nhỉ? Bộ Kinh Vân huynh đừng đi nhanh quá thế chứ. Huynh nói muốn đi gặp một người, đó là ai vậy? Một người mà ta vô cùng thương yêu. Sở nghe thấy lời này không biết tại sao trong lòng dâng lên cảm giác nghèn nghẹn. Mệt mỏi quá rồi, phải nghỉ chân một lát. Cũng được, nơi đó vốn chẳng thích hợp với muội đâu. Bộ Kinh Vân không thèm ngoái đầu lại, lẳng lặng bước đi trong bóng đêm. Từ khi Bộ Kinh Vân hạ cách thế thạch bịt kín lăng, hoàng hậu triều đình đã tìm mọi cách nhấc nó lên nhưng vô phương. Nơi đây là trọng địa của triều đình, ai mạo muội bước vào sẽ bị chu di cửu tộc, đừng vào. Bộ Kinh Vân muốn mau được tái ngộ Khổng Tử, trong lòng có chút nôn nao. Huynh muốn gặp người trong đó à? Đúng, cô ấy được an táng ở đây. Sở hiểu ra người Bộ Kinh Vân yêu thương đã chết, cô cảm động vì sự si tình của anh ta. Huynh muốn mở lăng mộ thật à? Bộ Kinh Vân chẳng hề hé môi mà dùng động tác trả lời. Khi ấy Bộ Kinh Vân muốn trùng phùng với Khổng Tử nên quyết chí tìm một thứ thần binh phá tảng cách thế thạch này. Nay trong tay anh ta đã nắm chặt vô song kiếm rồi vận toàn lực chém xuống. Ai dè vừa chạm vào tảng đá, vô song kiếm đã gãy nát. Bộ Kinh Vân vô cùng kinh hãi. Vô song kiếm bị gãy, Bộ Kinh Vân kinh ngạc không dám tin vào mắt mình, chân khí thoát hết, kiệt lực rơi xuống. Phá không được cách thế thạch, Bộ Kinh Vân nghĩ tới việc không được gặp Khổng Tử nữa mà trong lòng đau như cắt. Trong lúc tình cảm dồn bức, Bộ Kinh Vân vận hết sức mình sinh đấm vào cửa đá. Phá đá không được, Bộ Kinh Vân liên tiếp liền tung đấm như mưa. Nhìn thấy Bộ Kinh Vân đau thương đến phát điên, Sở trong lòng đau xót chạy đến khuyên ngăn. Vân sư huynh xin đừng quá đau thương, hãy bình tĩnh xem còn cách khác nào không. Bỗng lúc này sau lưng truyền tới một giọng nói khào khào. Thật đáng thương cảm, tôi biết có một thanh hảo kiếm có thể phá được cách thế thạch. Tiếng nói vừa phát ra đó lại là từ miệng của một đứa trẻ. Là kiếm gì? Tôi biết chỗ của thanh kiếm, nhưng tôi muốn huynh phải dẫn tôi đi theo, đó là điều kiện. Bộ Kinh Vân trong lòng nóng như lửa đốt, triển thân tới chỗ đứa trẻ đó. Được, ta hứa, thanh kiếm đó được sinh ra ở Bái Kiếm Sơn Trang, đang đợi một hiền chủ. Bái Kiếm Sơn Trang? Ồ, thì ra là Bộ thiếu hiệp ghé thăm Tệ Trang. Hoan nghênh, xin mời lên thuyền.
Bái Kiếm Sơn Trang giống như biết trước Bộ Kinh Vân chắc chắn sẽ đến nên đã chuẩn bị sẵn thuyền chở qua eo biển. Rời bờ chưa được bao xa đã thấy Bái Kiếm Sơn Trang đứng sừng sững trên đảo, kiến trúc hùng vĩ đủ biết trang này giàu nhất vùng. Tiểu đệ tên gì, có việc gì mà lại muốn tới đây? Đệ tên là Tiểu Vĩ, nghe nói Bái Kiếm Sơn Trang nổi tiếng võ lâm nhưng không dễ vào nên nhân dịp này đi xem cho biết. Lúc này có một bóng người đạp nước thoăn thoắt tới, người đó là Kiếm Bần. Bộ Kinh Vân sao lại trùng hợp như vậy, người cũng tới Bái Kiếm Sơn Trang à? Người không phải tới để lấy kiếm đấy chứ? Đúng, nghe nói ở trong trang này có thanh hào kiếm, chúng tôi đến để lấy kiếm. Ý, Vô Song kiếm của ngươi đâu rồi? Nó đã bị gãy rồi, do vậy nên tới đây hy vọng có thể lấy được bảo kiếm. Ha ha, từ đầu ta đã nói Vô Song kiếm đã suy lão mà. Ồ, vị tiểu bằng hữu này cậu nhỏ, trông mặt cậu hiền lành quá, là con cái nhà ai đây? Tiểu Vĩ không ngẩng đầu lên mà chỉ từ từ trả lời. Tôi không có cha, tôi chỉ là đứa cô nhi. Ồ, thế thì lạ thật, sao mà có vẻ quen thế nhỉ? Rốt cuộc kiếm ở Bái Kiếm Sơn Trang là thanh kiếm ra sao? Có ai biết đâu, lần này được mời mà tới, chỉ biết nó là tuyệt thế hảo kiếm thế là tới lấy thôi. Bộ Kinh Vân, ta khuyên ngươi đừng có vọng tưởng, kiếm bẩn ta không đi tay không về đâu. Sao mà được, bộ đại ca cần nó để phá cách thế thạch, huynh ấy không thể không có nó. Sở đang nói, Bộ Kinh Vân đưa tay tỏ ý ngăn cản, bởi vì anh ta không muốn ai thương tình. Một kiếm mà sao xứng với hai chủ, bọn các ngươi có gì hay trổ hết ra đi. Nói rồi Kiếm Bần tung người đoạt lấy kiếm của một thủ hạ rồi dùng kiếm này lướt nhanh trên mặt nước tiến tới Bái Kiếm Sơn Trang. Lợi hại thật, nếu lão giành kiếm với chúng ta thì thật bất lợi. Kiếm Bần tính cách kỳ quái đang hi hi ha ha đã đạp thanh kiếm lướt như bay về Bái Kiếm Sơn Trang. Thuyền chở đám người đã cập bến trên đảo. Một dãy người xếp hàng nghênh đón, họ mang kiếm giống hệt nhau. Một người có kiếm nạm bảo thạch dường như thân phận cao hơn bước tới trước mặt Bộ Kinh Vân. Tại hạ Thiết Biêu công nghênh đại giá mời. Bộ Kinh Vân cất bước, Sở và Tiểu Vĩ theo sau. Bộ Kinh Vân từng xông vào Thiên Hà Hội đoạt lấy Vô Song kiếm, đám người có mặt đều là loại háo kiếm muốn chiêm ngưỡng phong thái của thần binh này, nay chỉ thấy Bộ Kinh Vân đến tay không khiến họ vô cùng thất vọng. Sở từ nhỏ theo cha lớn lên ở thôn quê ít đi ra ngoài, lần này được nhìn thấy tòa kiến trúc huy hoàng như vậy thì phấn khởi lắm. Ngược lại Tiểu Vĩ vẫn ung dung như không, giống như trước kia đã từng nhìn qua. Nơi này thật đẹp, Bộ Kinh Vân huynh có thấy không? Sở quay đầu nhìn lại thì đã không thấy Bộ Kinh Vân nữa. Bia đá này có gì đáng xem chứ, mọi người đợi huynh kìa. Ồ, Sở ngỡ ngàng phát giác hình khắc trên bia đá giống hệt bức hình Vũ Nhạc tìm thấy trong sơn đồng. Lai lịch của bức hình này cha muội đã điều tra bao năm mà vẫn không có kết quả, tại sao lại xuất hiện ở đây? Không lẽ có liên quan đến Bái Kiếm Sơn Trang? Bộ thiếu hiệp, thiếu trang chủ và các vị cao thủ đợi đã lâu rồi, xin mời. Thiết Biêu dẫn ba người tới một sơn trang hùng vĩ, ngẩng đầu nhìn lên trước mặt là một tòa kiến trúc sừng sững. Lão đây chịu hết nổi rồi, sao mà chưa tới đủ vậy? Đã tới rồi đó ư? Cánh cửa cao dài mở ra, Bộ Kinh Vân dẫn Sở cùng Tiểu Vĩ bước vào. Lúc này trong sảnh đã có Kiếm Bần, Đoạn Lãng, Ngạo Thiên và Kiếm Ma. Đám người này lập tức liếc nhìn về phía Bộ Kinh Vân, dè chừng những Bộ Kinh Vân không lộ ra thần thái gì cả, không ai có thể đoán được tâm ý của anh ta. Kiếm Bần nóng vội nhất, vừa thấy Bộ Kinh Vân bước vào đã ra hỏi ngay. Này, người đã tới đủ cả rồi, mau nói ra lần này tê kiếm làm gì, kiếm đó ra sao? Được, trước tiên xin đa tạ các vị quang lâm Bái Kiếm Sơn Trang, khiến Tệ Trang được tăng thêm vinh dự. Đừng quanh co, nói thẳng vấn đề đi. Ngạo Thiên vốn tính cao ngạo bị Kiếm Bần ngắt lời thì trong lòng bực tức, nhưng tự kiềm chế. Tệ Trang có đúc một thanh niên bảo kiếm, vì muốn tìm được hiền chủ cho kiếm nên mời 3 vị cao thủ dùng kiếm tới trổ tài, ai thắng sẽ được làm chủ. Tuyệt thế hảo kiếm mà người nói là thanh kiếm này đây sao? Đúng vậy, được lắm, để ta đây xem nó có chỗ nào đặc biệt. Ngay lúc đó vèo một tiếng, Ngạo Thiên nhanh như chớp rút thanh trọng sầu kiếm tấn công Kiếm Bần. Nghe nói các hạ có kiếm nhãn, có thể nhìn thấy kiếm tâm của các kiếm thủ trong thiên hạ, có thể cho tại hạ mở rộng tầm mắt không? Kiếm nhanh hiểm thật, tại hạ xin đắc tội. Ngạo Thiên nói rồi liền tiếp sử dụng chiêu hạc lập kê quần trong bất quần kiếm pháp tấn công. Kiếm Bần dùng thân thủ linh lợi khác thường xuyên qua vùng kiếm ảnh mà chẳng hề hấn gì cả. Người chỉ công mà không thủ đủ biết kiếm tâm là Ngạo, nhưng cũng vì quá kiêu ngạo mà ra chiêu quá tay, cuối cùng chỉ sẽ kiêu binh tất bại. Bị khiêu khích, Ngạo Thiên vung kiếm đâm tới, kiếm pháp càng hăng hơn. Càng nóng vội kẽ hở càng nhiều, ngươi còn học hỏi ta nhiều đấy. Kiếm Bần ngưng nói, đột nhiên ngả lưng phát kình lực đẩy Ngạo Thiên bật ra. Kiếm Bần mượn kình lực dội lại từ người Ngạo Thiên, tung người bay về phía thanh tuyệt thế hảo kiếm. 5 ngón tay mở ra, nhưng Kiếm Bần cũng phải lo lưu ý Bộ Kinh Vân nên chưa ra tay. Đáng tiếc ông ta đã quá hời hợt với một thanh kiếm khác, đó là Hỏa Lân kiếm.
ta cũng vì kiếm này mà tới, muốn đoạt kiếm ư, đâu dễ. Hảo kiếm. Hỏa Lân kiếm xuất ra chặn ngang thế tới của Kiếm Bần. Người tà quá, kiếm tà quá, ta ghét nhất là ai hạ thấp bằng hữu ta sẽ rửa hận cho bằng hữu ta. Hỏa Lân rút ra khỏi vỏ lập tức bốc lửa ra bốn phía đổ ập xuống đầu Kiếm Bần, lửa nóng dữ dội, Kiếm Bần bị bức dồn ra xa. Rửa hận cho kiếm, lấy kiếm làm bạn, không ngờ ngươi còn si kiếm hơn cả ta, kiếm tâm của ngươi quả nhiên là si. Cho mượn kiếm. Đoạn Lãng nghe Kiếm Bần nói mình là si thì tỏ ra vẻ ưng ý lắm. Nói đúng lắm, si kiếm hơn bằng hữu. Trong lúc cười, Đoạn Lãng lại tung Hỏa Lân kiếm tấn công Kiếm Bần, tiếng kiếm va chạm keng keng đinh tai, nhưng kiếm của tên canh gác làm sao địch lại Hỏa Lân kiếm. Sau vài tiếng va chạm thì thanh kiếm trên tay Kiếm Bần gãy đôi. Kiếm này không thể địch lại Hỏa Lân kiếm, nhưng ta chưa thể xem là bại, để ta mượn thanh khác. Thế kiếm lượn là vừa mạnh vừa yếu, Đoạn Lãng vừa tung kiếm đã đánh giạt nó ra. Tiểu tử, kiếm của ngươi tuy không phải là kiếm tầm thường nhưng cũng chỉ là ếch ngồi đáy giếng. Đoạn Lãng đang lo đánh bật kiếm ra thì Kiếm Bần đã từ trên không ập xuống. Đạo học kiếm như biển hồ vô bờ bến, hôm nay ta sẽ cho ngươi chiêm ngưỡng phi tiên cảnh giới. Kiếm Bần vận kiếm bằng chân xoay vòng trên không trung, kiếm pháp của cả hai xuất quỷ nhập thần, ai nấy có mặt đều gật gù thán phục. Tên này không lẽ đã luyện thành cảnh giới phi tiên? Hai người đánh nhau hay đến nỗi một người không am tường như Sở Sở cũng bị thu hút. Bộ Kinh Vân, ngươi định ngư ông đắc lợi à? Xem kiếm. Bộ Kinh Vân hô to một tiếng rồi rút thần binh trong đỉnh ra, kiếm của Kiếm Bần lập tức gãy nát. Kiếm Bần bỏ mặc Đoạn Lãng truyền qua Bộ Kinh Vân, Ngạo Thiên ở ngoài thấy vậy trên mặt tỏ ra nham hiểm. Bộ Kinh Vân, ta đã quyết lấy kiếm này thì người đừng hòng vọng tưởng. Kiếm Bần chĩa chỉ tấn công, khí thế hừng hực khác hẳn cái kiểu bỡn cợt khi nãy cho thấy quyết tâm đoạt kiếm. Ngay lúc đó sắc mặt Kinh Vân trầm xuống, Kiếm Bần lộ ra vẻ tham lam không chịu nổi. Kiếm ma thấy Kiếm Bần quá tham kiếm thì nộ khí xông thiên, một ngón tay búng lên tuyệt kỹ đoạn mạch kiếm khí chứ danh bắn ra. Keng một tiếng, đoạn mạch kiếm khí làm gãy nát thần binh khiến ai nấy có mặt đều thất sắc. Sao lại vậy? Đây chẳng phải là một thanh tuyệt thế hảo kiếm gì cả. Đây là giả sao? Ha ha, Bộ Kinh Vân quả nhiên là bậc hiểu biết về kiếm, đây là kiếm giả. Lúc này vẫn còn sớm, xin mời các vị về phòng nghỉ, ngày mai tận sức thi tài. Thì ra là vậy, vậy thì còn nhiều trò hay để xem rồi. Để tiểu nhân đưa các vị về phòng nghỉ. Lão quái này đánh vây ngã bấy nhiêu mà vẫn không rõ là người phái nào. Người thật lợi hại, ngày mai ta sẽ không để ngươi thuận lợi thế đâu. Tiền bối, nãy người luận kiếm tâm của mấy người kia, còn bộ đại ca là gì? Kiếm tâm của y hả? Ha ha, chẳng cần dùng kiếm nhãn của ta ai cũng cảm nhận được kiếm của y tràn trề thù hận. Tâm của y đương nhiên là nộ là thù. Nói tới kiếm tâm của Bộ Kinh Vân, Đoạn Lãng vội chăm chú lắng nghe. Thù, nhưng kiếm tâm của y không phải là nộ mà là sân, đó là sự căm phẫn còn cao hơn cả nộ. Trong các loại kiếm tâm, sân và loại bi thương nhất. Mặc dù bị chế nhạo nhưng Bộ Kinh Vân không để tâm, vì mục đích của anh ta là đoạt lấy tuyệt thế hảo kiếm. Tham, sân, si, đại gia, xin tha mạng, ta hỏi ngươi thanh bảo kiếm đó giấu ở đâu? Nó được giấu ở trên kiếm chỉ. Kiếm chỉ được ngươi dẫn ta đi, ở nơi lưng chừng sườn ngọn núi nơi Bái Kiếm Sơn Trang dựa lưng vào chính là kiếm chỉ, nơi này dùng để đúc kiếm, lửa nóng tỏa ra hừng hực suốt ngày đêm. Trên kia chính là kiếm chỉ. Tên nô bộc tức khắc bị đánh bất tỉnh. Hắc y nhân đi được mấy bước vào bên trong bỗng phát hiện có vô số kiếm, kiếm như trong thi kiếm sảnh được cắm đầy dãy ở hai bên. Đang lúc ngạc nhiên, đột nhiên nghe thấy một giọng nói trong vắt mà từ tốn: ngày mai tế kiếm các hạ tối nay lấp ló ắt hẳn có ý đồ đen tối. Thanh kiếm này Bái Kiếm Sơn Trang tuyên bố thắng giả đắc kiếm, ta tuyệt đối không cho bất cứ ai dùng thủ đoạn để lấy nó. Người đang nói chính là kiếm thần. To mồm, xem ngươi làm sao cản ta. Hắc y nhân lập tức ra tay, mượn lực bật của thanh kiếm lao lên. Hắc y nhân thân pháp cực cao khiến kiếm thần kinh ngạc một hồi rồi lập tức đuổi theo, lộn người mấy cái hắc y nhân đã qua tới kiếm chỉ. Kỳ lạ, sao chẳng có ai canh gác thế này, người này có ý đồ bất chính. Vì để ngăn cản hắc y nhân, kiếm thần bất chấp cáo thị đuổi theo vào kiếm chỉ. Từ trong lối đi chật hẹp từng luồng khí nóng tỏa ra, đây là kiếm chỉ. Không lâu sau hai bên mở rộng ra, cảnh tượng hiện ra khiến kiếm thần kinh hãi. Trên sườn đồi xung quanh cắm muôn ngàn thanh kiếm giống hệt như thanh tuyệt thế hảo kiếm giả, làm cho người ta cảm giác như đang đứng giữa địa ngục kiếm. Rốt cuộc cái nào mới là thanh tuyệt thế hảo kiếm thật đây? Hắc nhân là một cao thủ về kiếm, từng thấy qua vô số kiếm, nhưng nhìn thấy núi kiếm này cũng phải hoảng hốt thất kinh. Chính ngay lúc này, từ trung tâm kiếm chỉ vang lên một tiếng chuyển động nặng nề của xích sắt. Luyện kiếm sư đời thứ 3 của Bái Kiếm Sơn Trang, Trung Mi. Kiếm Bần tiên sinh, bên trong kiếm chỉ có vô số kiếm, ông cứ tùy ý lấy một thanh đi. Hảo nhãn lực,
nhưng ông chẳng hề ngoái đầu lại, sao biết được là ta. Trong thiên hạ người nôn nóng lấy kiếm ngoài kiếm bẩn ra còn có ai tham như vậy. Ha ha, không ngờ thanh danh của ta lại lan xa như vậy, quả là vinh hạnh. Lúc này có một hán tử vạm vỡ đến trước kiếm bẩn, đang tới gần kiếm bẩn bỗng cảm giác một áp lực từ trên áp xuống, đó là một thanh kiếm đột nhiên bay xuống cắm trước mặt ông ta. Kiếm bẩn tuy vậy nhưng chẳng hề hoảng sợ. Cự phách kiếm, này, tại sao lại cản đường lão phu? Tại hạ là Ôn Nô, một trong hai thủ kiếm nô của Bái Kiếm Sơn Trang, chuyên trách canh giữ thanh tuyệt thế hảo kiếm này, tuyệt đối không cho người lạ tới gần. Mong các hạ có thể kiềm chế rời xa cấm đạn này. Thủ kiếm nô Ôn Nô, nếu vẫn ngoan cố giết không tha. Ôn Nô vừa nói xong, từ sau lưng đột nhiên truyền tới một giọng nói lạnh băng, một nữ nhân mang theo gió nóng hạ người xuống. Người này là thủ kiếm nô Lãnh Yên. Thanh tuyệt thế hảo kiếm này của Bái Kiếm Sơn Trang phải dùng lửa trăm năm mà đúc luyện, đến nay đã trải qua 3 đời luyện kiếm sư. Để đề phòng người ngoài quấy nhiễu làm ngưng trệ, hai thủ kiếm nô được cử ra để đời đời thay nhau canh giữ ngọn lửa. Còn vị thiếu hiệp kia, xin hỏi kiếm trong tay cậu có phải là anh hùng kiếm không? Tại hạ là kiếm thần, kiếm này đích thị là anh hùng kiếm, lần này đường đột xông vào tự biết mạo muội xin lượng thứ. Cái gì, đó là thần binh anh hùng kiếm của vô danh đó sao? Lão phu đúc kiếm một đời nên có sở thích thường kiếm, từng nghe nói anh hùng kiếm mà chưa thấy qua, không biết có thể cho xem qua không? Có gì mà không được chứ? Kiếm thần nói rồi chìa kiếm ra. Tuổi còn trẻ mà đã có khí độ như vậy hiếm có, hay lắm. Trung Mi nói rồi vận kình khí hút anh hùng kiếm về phía mình, vừa đưa tay ra anh hùng kiếm đã nhẹ nhàng bay qua tay ông ta. Trong kiếm này ẩn chứa một luồng hạo khí, quả không hổ danh là thần binh, đúng là hào kiếm. Tay luyện kiếm sư này quả là cao thủ, đó là chiêu nhiếp kiếm pháp thất truyền lâu nay. Hảo kiếm, người còn hảo hơn kiếm, xem ra anh hùng kiếm đã không tìm sai truyền nhân. Kiếm thần đại hiệp cũng vì tuyệt thế hảo kiếm mà đến ư? Kiếm thần khẽ gật đầu. Hừ, các người cứ luôn khoa trương thanh thế tuyệt thế hảo kiếm này, để ta xem nó có tốt như lời nói không. Tiền bối xin dừng bước cho. Ôn Nô vừa nói vừa dùng thân thủ cực nhanh rút thanh cự phách kiếm lên nhằm kiếm bẩn bổ xuống. Một tiếng ầm vang lên, thanh kiếm chặn lấy đường tới của kiếm bẩn. Ồ, vị huynh đệ này làm gì mà khẩn trương như vậy chứ? Kiếm thần thiếu hiệp, ta trả kiếm cho thiếu hiệp. Hê hê, bên thế gian này đâu chỉ có anh hùng kiếm là hảo kiếm. Câu nói này làm kiếm thần bất ngờ. Ô, theo ta thấy Hỏa Lân kiếm trên tay Đoạn Lãng tuy là dị kiếm nhưng không thể không xem là hảo kiếm, rất xứng đáng để sánh ngang với anh hùng kiếm. Ngay lúc này kiểm sát Trung Mi đang cầm bóng trổ ra, kình lực khiến kiếm ông ta vừa đúc xong bị gãy nát. Anh hùng, Hỏa Lân một chính một tà đương nhiên là hảo kiếm, nhưng tới ngày mai chúng sẽ không còn là hảo kiếm nữa. Ô, tiền bối, họ Trung nhà ta 3 đời ở Bái Kiếm Sơn Trang chính là để đúc thanh tuyệt thế hảo kiếm, là luyện kiếm sư chúng ta đã dốc hết tâm lực dùng lửa trăm năm để đúc nên kiếm này. Để cho kiếm này trở nên hoàn mỹ trong 100 năm nay, bọn ta phải tận lực không để chút sai sót nào về độ dài ngắn, rộng hẹp và nặng nhẹ. Trời cao không phụ người có lòng, cách đây 10 năm ta đã đúc xong kiếm rồi. Trong 10 năm sau này ta có sửa đổi để nó trở nên hoàn mỹ hơn, nhưng nó đã hoàn mỹ lắm rồi, không thể nào sửa được nữa. Ánh sáng của nó tỏa ra sẽ bao trùm mọi loại kiếm. Hai thủ kiếm nô nghe lời Trung Mi nói thì huyết mạch sôi lên không cầm được, phải ngẩng đầu chờ chiêm ngưỡng thanh kiếm mạnh nhất, hoàn mỹ nhất này. Hai người họ từ khi sinh ra đã giữ kiếm, ánh mắt của họ ánh lên nét mừng vui như cha mẹ đang chờ mong đứa con sắp ra đời. Cuộc chiến ngày mai đối thủ ngoại trừ Bộ Kinh Vân, Đoạn Lãng, sau lưng còn có thầy trò kiếm ma, nay lại thêm tên tiểu tử này, lúc này là cơ hội tốt, phải đoạt kiếm ngay mới được. Nghĩ rồi kiếm bẩn có ngay hành động, trước mắt tuy có cao thủ trực sẵn nhưng y tự tin khinh công của mình có thể chắc chắn giành phần thắng. Lãnh Yên vừa thấy kiếm bẩn có hành động hơi lạ, lập tức hóa thành một trận gió xoáy lao tới. Ô, cô nương còn trẻ mà đã luyện được khinh công giỏi như vậy. Lãnh Yên thân pháp như gió, tức thì chặn ngang trước mặt kiếm bẩn, sau tiếng hô vang hai thanh lưỡng nghi, Hoàn Phong kiếm đã rút ra tấn công. Cô nương xuất kiếm hiểm độc như vậy, làm sao mà có đứa con trai nào dám để ý cô, để lão đây dạy dỗ cho cô sớm có ngày xuất giá. Các hạ theo lễ phải đợi đến ngày mai dùng cách chính đáng tranh kiếm, vậy mà bây giờ thừa lúc đêm khuya tới cướp kiếm, tại hạ không thể đứng nhìn. Ngươi trong tay đã có anh hùng kiếm mà còn tới tranh với ta, xem ra ngươi còn tham hơn ta. Các hạ tâm thuật bất chính, nếu thần binh rơi vào tay người như vậy ắt sẽ gây họa cho võ lâm, vãn bối đành phải đắc tội rồi. Nói hay lắm. Vị thiếu hiệp kiếm thần này tránh khi mãn tâm, nếu thần binh là do y lấy được thì không chỉ là phúc của kiếm mà còn là phúc của võ lâm. Thần binh sắp sửa ra đời. Trung Mi, Ôn Nô và Lãnh Yên cứ luôn lo lắng không biết kiếm sẽ rơi vào tay ai, lúc này gặp được kiếm thần, cả ba cũng thừa nhận đây là chủ nhân lý tưởng của kiếm. Tiểu tử này đã là truyền nhân của anh hùng kiếm, võ công chắc không tệ. Để lão phu thử sức xem ngươi cỡ nào.
Nghe nói mạc danh kiếm pháp bác đại tinh thâm, lão phu xin được lãnh giáo. Kiếm Bẩn phi thân lên cao, đá số kiếm dưới chân bay vào kiếm thần, đồng thời lao người bước tới trước. Kiếm Bẩn khéo léo làm cho nhiều thanh kiếm xoay như trong chóng tấn công từ nhiều hướng. Kiếm thần thần khí vẫn ổn định ung dung sử dụng mạc danh kiếm pháp nghênh chiến. Kiếm thần theo vô danh luyện kiếm hơn 10 năm đã học hết kiếm pháp, trước giờ hiếm khi xuất lộ thân thủ, giờ đây phải gặp Kiếm Bẩn tinh danh khó dò như vậy, rốt cuộc ai sẽ thắng. Đêm khuya trong Bái Kiếm Sơn Trang, vì chuyện tế kiếm ai nấy cũng đã đi nghỉ sớm, chỉ còn mình Bộ Kinh Vân bồn chồn không ngủ được đi tới chỗ đỉnh viên, thì ra anh ta bị bức bích họa Hỏa Kỳ Lân thu hút. Hình người trong bức họa rất giống động tác cầm một thanh kiếm. Bộ Kinh Vân nhìn vào bức họa tự nhiên sinh ra một cảm giác khác lạ. Cứ mỗi lần nhìn bức họa, cảm giác khác lạ này đều xuất hiện. Bộ Kinh Vân nhìn một hồi lâu, từ từ ngẩng mặt lên trời. Bầu trời đêm sương mù dày đặc, gió cuốn mây về, bất giác làm anh ta nhớ tới một người, đó là Nhiếp Phong. Từ hồi xảy ra chuyện ở thôn Phụng Khê thì bặt tin Nhiếp Phong, không biết đệ ấy bây giờ ở đâu. Lạc Sơn Đại Phật, một bóng người từ từ xuất hiện, đi cùng anh ta là một con dị thú. Những đứa trẻ đang chơi đùa gần đó khi nhìn thấy thì giật mình sợ hãi. Lúc này sau lưng truyền tới một giọng nói. Hình trên tường mà thiếu hiệp đang xem có liên quan đến một truyền thuyết là Kỳ Lân quái sẽ gây họa cho chúng sinh. Khi đó sẽ có một người có khả năng hàng ma phục yêu, cầm thần binh giết chết Kỳ Lân quái đó. Sau diệt xong Kỳ Lân quái thì người này sẽ được mọi người tôn sùng lên làm vua. Bộ Kinh Vân lần theo tiếng nói quay lại, ở đằng xa có một người phụ nữ quý phái mang mạng che mặt màu đen. Đây chẳng qua cũng chỉ là truyền thuyết mà thôi. Chính vì truyền thuyết này mà Bái Kiếm Sơn Trang cả trăm năm đã đổ dồn công sức đi đúc một thanh thần binh. Năm đó tổ tiên Ngạo Gia là luyện kiếm danh sư, do cơ duyên đã phát hiện ra bức họa này, cảm thấy đây là một sứ mệnh bèn quyết tâm đúc thần binh cho người phục yêu. Hao phí tâm huyết mấy đời, cuối cùng kiếm đã có ngày đản sinh, thành thật đa tạ thiếu hiệp giúp đỡ. Người phụ nữ nói rồi khẽ nghiêng mình tỏ vẻ thành khẩn. Tôi lần này tới đây để mà đoạt kiếm, có gì mà giúp đỡ? Bộ Kinh Vân nói xong, người phụ nữ đứng sững người không biết trả lời sao. Ngạo phu nhân tối nay phá lệ ra ngoài đi dạo thật là hiếm có. Sau tiếng nói to, một bóng người cao to từ cao đáp xuống, đó chính là Kiếm Ma. Ngạo phu nhân vừa nhìn thấy Kiếm Ma tựa như có ý lẩn tránh, lập tức quay đầu bỏ đi. Ngạo phu nhân, bà đừng đi, tôi có nhiều chuyện muốn nói với bà, tôi rất nhớ bà. Bộ Kinh Vân, bà ấy đã nói với ngươi điều gì? Bộ Kinh Vân vẫn im lặng không nói, thuật lại những lời bà ấy, nếu không ta giết ngươi. Kiếm Ma đừng vô lễ, vị thiếu hiệp này là khách của Ngạo gia, ai cho phép ông làm vậy? Ngạo phu nhân, bà nói chí phải, tôi chỉ là nhất thời kích động. Ngạo phu nhân chỉ nói mấy câu đơn giản khiến Kiếm Ma đã nghe theo, vẻ mặt khác hẳn với vẻ mặt lạnh lùng thường ngày. Ngạo phu nhân khinh công cũng rất giỏi, nói rồi triển thân bỏ đi. Ngạo phu nhân đợi ta với. Kiếm Ma rõ ràng đang lụy vì tình. Bộ Kinh Vân nhìn thấy cảnh này mà chạnh lòng nghĩ tới mình và Khổng Tử. Đang hồi suy tư, bức bích họa Kỳ Lân đột nhiên nứt đổ, gạch đá tuôn xuống đầu Bộ Kinh Vân. Sự thể đột ngột, Bộ Kinh Vân không tỏ ra hoảng loạn mà tung trường đẩy gạch đá ra. Một bức bích họa đẹp như vậy cớ gì lại hủy nó? Ta ghét bức bích họa này, ta ghét luôn cả người. Đại hội tế kiếm ngày mai là ngày ta chờ đợi nhiều năm nay, tới lúc đó ta sẽ cùng bằng hữu của ta rửa sạch mối hận năm xưa, chứng minh thực lực của ta còn mạnh hơn ngươi. Thế thì ngày mai chúng ta sẽ quyết phân cao thấp vậy. Bộ Kinh Vân sau khi nói nhạt mấy tiếng liền xoay người bỏ đi, thái độ lạnh băng ấy của Bộ Kinh Vân tỏ ý chẳng xem Đoạn Lãng ra gì. Hừ, dám coi thường ta hả? Ngày mai ta sẽ cho ngươi sáng mắt ra. Đoạn Lãng tỏ ra bực dọc với Bộ Kinh Vân, rốt cuộc giữa hai người có thù oán gì? Đại hội tế kiếm lần này tập hợp cao thủ khắp nơi, Vô Song kiếm đã gãy mà ba tiêu huyền quan trên cánh tay Kỳ Lân Tý vẫn chưa thông, xem ra cơ hội thắng cực kỳ mong manh. Năm đó Nhiếp Phong và Đoạn Lãng may mắn được cứu từ cơn sóng dữ, cả hai cùng vào Thiên Hạ hội. Nhiếp Phong lọt vào mắt xanh của Hùng Bá, được nhận làm đệ tử thân cận. Ngược lại Đoạn Lãng chẳng được ngó ngàng tới, suốt ngày chỉ làm việc tầm thường, chỉ được học công phu cơ bản. Đoạn Lãng tuy chẳng được để ý nhưng không hề nhụt chí, do cha anh ta Đoạn Soái là một kiếm thủ bậc nhất nên anh ta có nền tảng vững vàng và không ngừng khổ luyện. Anh ta chờ đợi và kỳ vọng vào một ngày và nó đã tới. Thiên Hạ hội vì muốn mở rộng thế lực nên cần phải chia ra 3 đại đường, và Hùng Bá đã mở đại hội tuyển lựa đường chủ cho 3 đường. Để làm được đường chủ thì điều kiện là phải thắng những đệ tử còn lại, bất kể tuổi tác, thân phận, cả 3 đồ đệ thân cận cũng buộc phải tham gia. Tử Hồng, Dương Châu, Đoạn Lãng, Nhiếp Phong, Bộ Kinh Vân, Tần Sương. Sau một lượt cạnh tranh 3 đồ đệ thân cận, Đoạn Lãng và 2 người khác vào vòng cuối. 6 người này gồm Tử Hồng 35 tuổi, Dương Chân 29 tuổi, Tần Sương 23 tuổi, Bộ Kinh Vân 20 tuổi, Nhiếp Phong 18 tuổi, Đoạn Lãng nhỏ nhất năm ấy mới 16 tuổi.
Kiếm pháp của Đoạn Lãng cao siêu nên được các đồng môn chúc tụng, tuổi còn nhỏ lại được mọi người a dua làm anh ta phấn khởi lắm. Đoạn huynh đệ, cuộc chiến ngày mai cậu đấu với Bộ Kinh Vân cậu có tự tin thắng y không? Tất nhiên. Giỏi lắm, tay Bộ Kinh Vân đó trước giờ chẳng coi ai ra gì thấy mà ghét, nếu cậu đánh bại được hắn thì tốt quá. Phải đó, Bộ Kinh Vân tự cao tự đại, hắn mà không được làm đường chủ thì mọi người ai cũng vui mừng. Nhưng Bộ Kinh Vân là đồ đệ do bang chủ dìu dắt, nếu thắng y thì có làm bang chủ buồn không? Tuyệt đối không. Hùng bang chủ trọng dụng người tài, nếu biết có người giỏi hơn đồ đệ của người chắc người vui hơn. Nói đúng lắm, nào Cạn Ly, sau này là đường chủ đừng quên tụi này đấy. Trước ngày diễn ra vòng đấu quyết định, Hùng bá đột nhiên cho gọi Đoạn Lãng. Đoạn Lãng trước giờ rất sùng bái Hùng bá, nhưng từ khi nhập môn tới giờ chỉ thấy thoáng qua 2 lần. Nghĩ tới việc có thể gặp Hùng bá, Đoạn Lãng trong lòng vô cùng hồ hởi, xem ra công lao khổ cực bấy nhiêu năm đã không uổng phí. Nhưng những lời Hùng bá nói ra khiến Đoạn Lãng vô cùng bất ngờ. Cuộc chiến ngày mai ngươi phải thua. Tại sao ạ? Đây là mệnh lệnh, không cần phải giải thích, cứ làm theo đi. Bang chủ, người thường nói thắng lợi thuộc về kẻ mạnh. Đoạn Lãng cảm thấy có đủ năng lực đảm đương chức đường chủ, ắt sẽ tận lực trung thành với người. Khắp cả thiên hạ chỉ có mỗi Hùng bá ta mới là kẻ mạnh nhất, bởi vậy đồ đệ ta truyền dạy làm sao có thể thua một đứa như ngươi được. Đoạn Lãng, ngươi còn trẻ, cơ hội còn nhiều, cứ biểu hiện tốt sẽ được ưu ái. Đoạn Lãng bàng hoàng nhận ra mình không thể đảm nhận chức đường chủ, không phải là vì không đủ thực lực mà là vì không được Hùng bá tín nhiệm. Ở lại Thiên Hà Hội là để chờ ngày này, nhưng giờ đây giấc mộng đã tan tành. Nỗi uất ức này một người trẻ tuổi như Đoạn Lãng làm sao chịu nổi, cậu ta khóc rống lên. Trong vòng đấu cuối phong, Sương thuận lợi đánh bại đối thủ, còn Đoạn Lãng do tâm hoang mang nên chưa đầy mấy hiệp đã bị Bộ Kinh Vân đánh bại. Bộ Kinh Vân đánh bại Đoạn Lãng lập tức bỏ đi, không thèm nhìn Đoạn Lãng một cái, y như là anh ta thắng là lẽ đương nhiên. Đoạn Lãng chưa dốc toàn lực chiến đấu mà bại nên không cam tâm. Trước khi thi đấu, Đoạn Lãng huênh hoang tự đắc, giờ thảm bại bị đồng môn cười nhạo, bực tức nổi lên, Đoạn Lãng lỡ tay giết chết một đồng môn. Thiên Hà Hội tối kỵ sát hại đồng môn, Đoạn Lãng biết mình gây ra họa lớn nên lập tức bỏ trốn. Hùng bá hay tin nổi giận đùng đùng hạ lệnh truy sát Đoạn Lãng, kể từ đó Đoạn Lãng phải sống chui nhủi. Sau bài học này, Đoạn Lãng thề độc dù phải chết cũng không bao giờ lặp lại điều này. Ly này ta kính đệ. Bên trong viên đình, một lớn một nhỏ đang ngồi đối ẩm, Gia Chiểu hứng thú lắm. Lần này may được đệ tương trợ dẫn Bộ Kinh Vân đến đây, việc tế kiếm có thể thuận lợi nhanh chóng. Với giao tình của hai ta cần chi phải nói thế, nếu lão đệ thích ngày mai ta sẽ giết chết tay Bộ Kinh Vân đó. Lão huynh quá khách sáo rồi, không cần phải thế đâu. Ha ha, dù gì thì ta cũng nợ đệ một món nợ ân tình. Tiểu Vĩ là thần thánh phương nào mà có thể ngồi ngang hàng với kiếm ma? Lam Uyển là nơi mẹ của Ngạo Thiên, Ngạo phu nhân tĩnh cư, đêm nay kiếm ma quỳ trước cửa chờ đợi, ông ta đêm nào cũng thế nên đám tỷ nữ chả thấy làm lạ. Ngạo phu nhân, bà ra đây gặp tôi đi, hai ta đã 2 năm không gặp nhau đàng hoàng rồi. Kiếm ma thôi đi, tôi đã quyết tâm không gặp ông rồi, ông có quỳ cả đời cũng vậy thôi. Bao năm qua tôi làm tất cả để bù đắp mà bà vẫn lạnh lùng thế sao? Lúc đầu ông đã đang tâm giết chồng ta sẽ không bao giờ tha thứ đâu. Kiếm ma nghe xong lộ vẻ ghen tức, bởi y là chồng bà nên ta mới giết y, người kiếm ma yêu thì không ai có thể chiếm giữ, bất cứ ai để mắt tới bà ta cũng giết, cho nên ai qua lại với bà gần đây đều chết cả. Oan nghiệt, tôi phải nghỉ ngơi, ông đi đi. Nói rồi đèn trong phòng phụt tắt. Ngạo phu nhân, vì bà tôi đã nuôi dạy Ngạo Thiên thành tài, giúp Ngạo gia đúc được thần binh, ngày mai là ngày trọng đại của Ngạo gia, xin bà hãy cùng ra để chung vui. Cảm ơn ông, tôi hiểu rồi. Ngạo phu nhân nói ra lời cảm kích khiến kiếm ma trên mặt lộ ra vẻ mặt với thần sắc vui mừng. Những gì tôi làm cho bà đều xứng đáng, tôi tin sẽ đánh động được trái tim của bà. Dưới đáy sông có một người đang bơi, người này lặn tới đáy sông. Kỳ lạ là dưới đáy sông lại có một tảng băng đang phát sáng, con thuyền đang đi trên sông đột nhiên đâm phải một tảng băng trôi. Ở đây sao lại có băng trôi chứ? Bất thần trong tảng băng có một cánh tay cầm một thanh đao trồi lên, đó là Tuyết Ẩm đao. Ngạo phu nhân, buổi tế kiếm ngày mai là thời khắc trọng đại, đến lúc đó tôi sẽ tương trợ Thiên Nhi thuận lợi đoạt kiếm, làm mở mặt mở mày cho Ngạo gia. Ngày này tôi đợi đã lâu. Không sai, nhất định phải ra chung vui, tôi rất muốn gặp bà. Kiếm đại gia, phu nhân rất trông buổi tế kiếm này, xin yên tâm. Kiếm ma, lần tế kiếm này thành công hay không là nhờ ông. Tôi thề không phụ lòng tin của bà, ngày mai nhất định sẽ dốc toàn lực làm một trận đẹp mắt cho bà xem. Kiếm ma nói rồi trong lòng phấn khởi bước đi. Thật ra giữa kiếm ma và kiếm bần có ân oán gì sâu xa. Hai người vốn là huynh đệ đồng môn, thời còn trẻ hai người đem lòng yêu một người con gái, vì thế mà hai người trở nên đối đầu với nhau. Cuối cùng kiếm bần nhờ khéo ăn nói nên đã lọt vào mắt xanh của Hân Ngọc,
Trong lúc hai người đang chuẩn bị hôn lễ, Kiếm Ma đã hẹn Kiếm Bần ra, biết Kiếm Bần tham kiếm nên lấy bảo kiếm là vật tùy thân ra dụ dỗ Kiếm Bần bỏ Hân Ngọc. Nhưng Kiếm Ma vẫn ngày đêm mơ tưởng Ngạo phu nhân không bằng cơm nước. Hân Ngọc biết chồng có ý thay lòng nhưng biết tính Kiếm Ma nóng nảy nên trước giờ luôn im lặng. Đêm đó Kiếm Ma tâm thần bất định khiên cưỡng luyện đoạn mạch kiếm khí nên bị tẩu hỏa nhập ma, đau đớn đến chết đi sống lại. Hân Ngọc thấy vậy dùng lời lẽ ngọt ngào khuyên can: tướng công phải dứt bỏ tơ tình dục niệm, nếu không sẽ tổn hại thân thể. Thế hả? Vậy thì ta dứt tình này trước. Kiếm Ma đau đớn đến đầu choáng mắt hoa, trong lúc nóng giận đã giết chết Hân Ngọc tại chỗ. Đúng lúc đó Bộ Thần chạy lại nhìn thấy tất cả. Khi thấy cha lãnh đạm với mẹ, Bộ Thần đã không còn tôn trọng ông ta. Giờ đây thấy mẹ bị giết, phẫn nộ dâng tràn, Bộ Thần rút kiếm chém xuống, nhưng Kiếm Ma công lực siêu phàm, Bộ Thần địch không lại nhưng thề quyết đoạn tình cha con. Kiếm Ma tính tình quái gở, ông ta vận chỉ như bay khắc lên mặt Bộ Thần 4 chữ Kiếm Ma chi tử. 4 chữ này như là gông cùm vĩnh viễn trói buộc quan hệ hai người. Kể từ đó Bộ Thần mới lấy mặt nạ sắt để che đi nửa bên mặt. Kiếm Ma sau khi vì tình diệt thân đã vứt bỏ hết tất cả, một lòng đi khắp giang hồ tìm người trong mộng. Mấy năm sau Kiếm Ma đã tìm được người thiếu nữ đó, nhưng giờ cô ta đã là Ngạo phu nhân của Bái Kiếm Sơn Trang và đã có một đứa con trai là Ngạo Thiên. Kiếm Ma lửa ghen sôi lên, thừa lúc phu thê họ ra ngoài bái Phật chặn đường giết chóc. Kiếm Ma vì tình nhập ma, ông ta giết hết thảy mọi người, trong đó có cả Ngạo trang chủ. Trong lúc sôi máu định giết đi Ngạo Thiên thì Ngạo phu nhân bèn lấy cái chết ra uy hiếp: con ta là hy vọng sống của ta, nếu nó có mệnh hệ nào ta sẽ tự vẫn, ngươi sẽ mãi mãi không có được ta. Đừng, chỉ cần nàng đừng dại dột Kiếm Ma, ta sẽ vạn sự nghe theo. Nhiều năm nay Ngạo phu nhân đã vì con mà sống, bà ta cũng thề rằng không bao giờ gặp Kiếm Ma dưới gương mặt thật. Kiếm Ma cũng rất tôn trọng Ngạo phu nhân, luôn luôn nghe theo lời bà. Sau này vì theo đuổi Ngạo phu nhân mà ở lại bên trong Bái Kiếm Sơn Trang cách tuyệt giang hồ. Ha ha, Ngạo phu nhân ngày đêm vọng từ Thành Long, ngày mai nếu ta giúp Ngạo Thiên thành đại sự chắc chắn bà ta sẽ vui lòng. Sư phụ, đại thể không hay tê kiếm có biến. Kiếm Bần đang đêm xông vào kiếm chỉ, Đoạn Lãng không rõ tung tích nơi đâu, nhưng Gay Gâu là truyền nhân của anh hùng kiếm cũng không mời mà tới. Sở Sở suốt đêm trằn trọc. Ba Tiêu Huyền Quan vẫn chưa tung lại, thêm đối phương thực lực khó dò, e rằng lành ít dữ nhiều, hay là mình đi khuyên can huynh ấy. Sở Sở đang đi về phía trước, bỗng đâu có một bóng người phóng vào phòng Bộ Kinh Vân. Hắc y nhân xuyên qua cửa sổ mà vào giữa, kiếm đâm vào Bộ Kinh Vân đang nằm ngủ trên giường. Bộ huynh, không có ai ở đây, muốn sống thì im, kiếm chỉ. Hê hê, ngày mai các ngươi một lòng tranh đoạt kiếm, bổn thiếu gia tối nay sẽ hủy kiếp trước, ta tuyệt đối không để nó ra đời làm che lấp hào quang của Hỏa Lân kiếm. Đoạn Lãng cười ngạo nghễ rồi lách người vào trong kiếm chỉ. Đoạn Lãng vào tới kiếm chỉ thì đã thấy vô số kiếm thủ bao vây chặt nơi này. Kiếm Thần vì muốn ngăn cản Kiếm Bần cướp kiếm lập tức thi triển kiếm pháp. Ôn Nô và Lãnh Yên vẫn sợ rằng là kế nhiễu địch nên giữ im lặng không có biểu hiện gì. Hai người đánh nhau mà chẳng hề nghe tiếng binh khí chạm nhau. Trung Mi ở bên ngoài cũng là cao thủ kiếm, nhìn thấy cảnh này không cầm được lời tán dương. Hảo kiếm pháp. Thì ra chiêu này của Kiếm Thần là danh động nhất thiên, không va chạm mạnh với Kiếm Bần mà chỉ dùng sống kiếm gõ nhẹ lên sống kiếm. Mỗi chiêu kiếm hiểm ác của Kiếm Bần gặp phải mặc danh kiếm pháp và anh hùng kiếm thì cứ như là con sư tử bị thuần phục. Kiếm Thần ra chiêu là lướt nhưng khắc chế và hóa giải hết tất cả các chiêu của Kiếm Bần, làm ông ta không thể biến chiêu. Kiếm của người sáng mà không chói, nhu mà không cương, xứng đáng với tên Kiếm Thần. Tiền bối quá khen rồi. Kiếm Thần đột nhiên ngã lùi ra sau 2 bước, tiếp đến đảo mắt nhìn bốn phía quanh kiếm chỉ. Ngoài ánh mắt của đám người trước mặt không còn ai khác, nhưng anh ta cứ cảm giác có một đôi mắt sắc đang nhìn chằm chằm vào mình khiến anh ta khó chịu. Không ngờ tay Đoạn Lãng này cũng nóng lòng như vậy. Đang nói bỗng phía sau truyền tới một tiếng: Bộ Kinh Vân, muốn đoạt kiếm thì phải thắng ta trước cái đã. Hừ, cả tên tiểu tử kín như bưng này cũng tới, xem ra không chỉ có mình có lòng tham. Kiếm Bần kẻ nổi tiếng với lòng tham đã tới, nếu mọi người không tới e là phải tay không trở về. Bộ Kinh Vân tiếp chiêu đi. Kiếm pháp của nó đúng là đã tiến xa hơn trước nhiều. Ở trên xích sắt Bộ Kinh Vân mất đi địa lợi, bài vân trường khó lòng thi triển được nên bị dồn bức thối lui, liên tục rơi vào thế hạ phong. Người đến tranh kiếm đã đến đủ, đại hội tế kiếm đã cử hành sớm một ngày rồi. Muốn giải quyết tên Bộ Kinh Vân này không phải là chuyện gấp, phải hủy kiếm đã rồi tính sau. Bộ Kinh Vân ngầm đoán được tâm ý của Đoạn Lãng, liền vận trường vỗ vào xích. Kinh lực của bài vân trường xuyên qua sợi xích Đoạn Lãng như bị điện giật, phải buông tay ra. Đoạn Lãng vừa chạm đất đã triển thân xông lên, nhưng Bộ Kinh Vân đã đạp vào sợi xích bật lên lấy đà tung ra phiên vân phụng vũ của bài vân trường áp xuống. Bộ Kinh Vân nhờ thế sợi xích này lên, trường kình trục xuống phong tỏa đường tiến của Đoạn Lãng, chứng kiến cảnh các đại cao thủ giao đấu. Trung Mi không khỏi tấm tắc khen:
Chí Chánh và Chí Tả tối nay gặp nhau, thật hiếm có. Tiểu tử này còn trẻ nhưng kiếm pháp tinh thông, nhưng y muốn lấy mạng cả đám người này thì e rằng không dễ. Đang lúc đám người bên trong đang đánh nhau kịch liệt, Ngạo Thiên cùng Kiếm Nô cho người vây chặt kiếm trì. Bộ Kinh Vân quả nhiên cũng đang ở đây, người mau đi mời Ngạo phu nhân tới đây mau lên. Oai lực của Bài Vân Trường khiến cho nhật thực kiếm pháp của Đoạn Lãng khó lòng chiếm lại ưu thế. Đoạn Lãng hung mãnh sử ra tức kiếm Á Diệp Hoàng thì Bộ Kinh Vân dùng thân pháp ảo diệu xuyên qua lưới kiếm dày đặc. Một chiêu này đắc thủ nhưng cũng bị Đoạn Lãng trả lại một chiêu, Bộ Kinh Vân liền dùng trường đẩy văng Đoạn Lãng ra xa. Đoạn Lãng liền cắm Hỏa Lân kiếm xuống đất mượn sức bật lao vào tấn công, thuận thế né kiếm. Bộ Kinh Vân xoay người đánh một trường vào người Đoạn Lãng. Cận chiến thì trường pháp của Bộ Kinh Vân chiếm thế thượng phong, Đoạn Lãng lâm vào thế bí, sau khi đỡ được một trường của Bộ Kinh Vân, Đoạn Lãng thuận thế chém vào Bộ Kinh Vân. Thế tới quá gấp, Bộ Kinh Vân đưa cánh tay Kỳ Lân lên đỡ lấy, cả tay và kiếm vốn xuất nguồn từ một mạch so đo một hồi lập tức sinh ra bài kích. Kỳ Lân Tý tự sinh ra sức mạnh đánh bật Hỏa Lân kiếm văng đi, chấn lực quá mạnh, Hỏa Lân kiếm vuột tay phóng đi khiến Đoạn Lãng hoảng hốt vội tung người bắt lấy. Ở đằng kia Bộ Kinh Vân tung trường mạnh xuống đất làm cát đá bay mù mịt. Hắn làm gì vậy? Thì ra ba tiêu huyền quan trên cánh tay Kỳ Lân chưa thông, chỉ hơi vận lực là cơn đau dậy lên. Bộ Kinh Vân đấm mạnh xuống đất để giảm bớt cơn đau. Ở bên này kiếm thần trổ ra từng cơn sóng kiếm ảo ạt, người cũng ẩn vào trong sóng kiếm. Kiếm Bẩn chỉ tấn công thăm dò chứ chưa dám tiến thẳng vào. Tên tiểu tử này kiếm pháp cao thâm thật, xem ra khó phân thắng thua. Đánh mãi mà không chắc thắng thì dừng lại vậy. Kiếm pháp của thiếu hiệp quả nhiên là cao minh, bái phục, bái phục. Kiếm Bẩn vứt bỏ kiếm trước, sóng kiếm cũng bắt đầu yếu dần, lộ ra kiếm thần. Tiền bối khoan nhượng à, người đó trông mặt rất là quen. Bộ Kinh Vân cánh tay đau đớn, sức chiến đấu sụt giảm thì Đoạn Lãng thừa thế tấn công, kiếm chiêu sử ra rất hiểm ác. Một lần nữa Bộ Kinh Vân nhịn đau lấy cánh tay Kỳ Lân ra đỡ. Mình trần mà địch lại nổi Hỏa Lân kiếm, rốt cuộc là Bộ Kinh Vân đã học được công phu gì? Hạ bàn khá trống, cơ hội tốt. Đoạn Lãng đang liên tục tấn công, bên trên đột nhiên chuyển xuống tấn công hạ bàn của Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân đang cơn đau thấu tim vốn đã thiếu sức chống đỡ, Đoạn Lãng đột ngột biến chiêu phòng tuyến sụp đổ, thương tích đầy mình. Chịu chết đi. Đoạn Lãng càng chiến càng tà, hai thủ kiếm nô đứng nhìn mà phát lạnh. Bộ Kinh Vân thân đang lâm vào thế yếu thì kiếm thần đột nhiên đưa kiếm ra tương trợ. Hai kiếm đều là cây thế thần binh, lúc va chạm vào nhau phát ra hào quang chói mắt, một tránh một tà không ai nhường ai. Sau một tiếng nổ vang lên, hai bên bị đẩy ra sau. Kiếm thần, hai ta cùng đoạt kiếm, huynh không cần giúp ta cũng không cần ai giúp. Là Kinh Giác phải không? Kiếm thần quay đầu nhìn lại, ánh mắt lạnh băng của đối phương tựa như chưa từng quen biết. Anh ta đã nhớ ra đó là người bạn thời thuở nhỏ. Không ngờ xa cách bấy nhiêu năm giờ lại trùng phùng. Cách bấy nhiêu năm ta vẫn không đổi, nhưng hôm nay hai người sẽ mất mạng tại đây. Trong tiếng thét, Đoạn Lãng cầm kiếm tấn công tới. Kiếm thần vận kiếm nghiêng đỡ, phòng thủ vững chắc như Thái Sơn. Tấn công liên tục mười mấy chiêu, Đoạn Lãng chẳng làm gì được. Bỗng dưng Đoạn Lãng dùng đinh cướp đá vào kiếm thần. Quả nhiên có chút cân lượng, nhưng không có tư cách đứng ngang hàng với Hỏa Lân kiếm của ta đâu. Đoạn Lãng gặp anh hùng kiếm thì chiến ý càng tăng, chiêu tấn công ra càng lúc càng hiểm. Thế kiếm của Đoạn Lãng như cuồng phong vũ bão, thể quyết phá được phòng tuyến của kiếm thần, nhưng mặc danh kiếm pháp vẫn như thành trì chẳng có kẽ hở nào. Kiếm ý của Đoạn Lãng điên cuồng, tuy tấn công không vào được nhưng hơi đẩy kiếm thần lui về sau. Để tôi giúp huynh. Bộ Kinh Vân đột nhiên áp trường và kiếm thần truyền nội lực tránh tông của Như Lai thần trường và kinh lực của Bài Vân trường vào anh hùng kiếm. Kiếm thế của Đoạn Lãng bị dừng lại, Hỏa Lân kiếm bị uốn cong tựa như muốn gãy. Bỗng đầu từ trong kiếm chỉ phát ra tiếng thần binh gãy vỡ. Không nên ở lại đây lâu, đợi cho người ta lấy được kiếm rồi mình đoạt lại. Kiếm Bẩn bỏ đi sao được, ta không còn hứng thú với thần binh thì ở lại làm gì? Kẻ nào không ở lại thì chỉ có chết. Ngươi có bản lĩnh giữ lão ở lại đây sao? Đoạn mạch kiếm khí ta tu luyện đã thành, ngươi tới mà lãnh giáo đi. Chiếc áo choàng tung ra chặn lấy đường đi của Kiếm Bẩn. Đoạn mạch kiếm khí, kiếm ma vừa ra tay đã gây trọng thương nặng cho Kiếm Bẩn. Ha, kẻ có gương mặt luôn ung dung như kiếm thần đột nhiên lộ ra vẻ kinh hãi cực độ. Thì ra tiếng gãy thần binh vừa rồi là do anh hùng kiếm va chạm với Hỏa Lân kiếm bị gãy phát ra. Anh hùng kiếm gãy là lúc tranh khí suy yếu, tà tính của Đoạn Lãng cực thịnh, lưỡi kiếm trong tay đẩy tới trước làm bị thương kiếm thần rồi đâm vào Bộ Kinh Vân. Không đỡ kịp nữa, Hỏa Lân kiếm đâm trúng ngay ngực Bộ Kinh Vân. Đang lúc kịch đau ở tay, Bộ Kinh Vân tức thời kẹp lấy kiếm nhấn sâu vào, đồng thời lúc này một nửa đoạn kiếm bị gãy rơi trúng vai của Đoạn Lãng. Đoạn Lãng nhất thời phân tâm, Bộ Kinh Vân lập tức tung ra một cước nặng ngay ngực của anh ta. Vô Song kiếm và anh hùng kiếm lần lượt bị hủy. Đây là điềm lành báo hiệu tuyệt thế hảo kiếm sẽ đản sinh thuận lợi. Ha,
anh hùng kiếm cũng bại dưới tay Hỏa Lân kiếm, thử hỏi thiên hạ có ai dám so kình. Đoạn Lãng đang dương dương tự đắc thì thấy Kiếm Bần bỗng đổ sầm xuống đất, không rõ là sống hay đã chết rồi. Đoạn Lãng vừa tránh được tình thế nguy hiểm, bỗng một bóng đen bổ tới ngay trước mặt. Kiếm ma, chưa kịp định thần bỗng nghe bên bả vai đau kịch, thì ra kiếm ma đã đánh tới. Trên cánh đồng lũ trẻ chăn bò đang nô đùa chợt phát giác có điều kỳ lạ. Cái gì vậy nhỉ? Hỏa Kỳ Lân. Khách quan, vỏ đao của anh xong rồi. Cảm ơn. Không hay rồi, bên kia có quái vật xuất hiện, đừng cản đường Cự Kình Bang bọn ta. Một đoàn nhân mã đang rầm rập chạy ngang qua thôn. Cự Kình Bang ư? Cự Kình Bang là đồng minh của Thiên Hạ Hội, thế lực hùng cứ cả vùng duyên hải này, khách quan phải cẩn thận đó. Các hạ biết tôi ư? Hùng bá tuyên bố tầm nã anh và Bộ Kinh Vân, ai mà chẳng biết. Cự Kình Bang ham hở như vậy, không lẽ Thiên Hạ Hội có chuyện? Vù một tiếng, tuyết ầm đao cha vào vỏ, người cũng biến mất. Bên trong Bái Kiếm Sơn Trang Bộ Kinh Vân, Đoạn Lãng và Kiếm Bần lần lượt xông vào kiếm chỉ. Ba người có mặt đầy đủ tế kiếm, chẳng khác nào được cử hành sớm. Vì đoạt lấy Tuyệt Thế Hảo Kiếm, anh hùng kiếm đấu với Hỏa Lân kiếm, thế rồi anh hùng kiếm bị gãy. Kiếm thần tỏ ra kinh hãi không tin nổi, nhìn lại thanh kiếm bị gãy, kiếm thần chỉ biết chết chân không biết làm gì. Không ngờ anh ta cũng có lúc như vậy, bởi lẽ anh ta chưa từng nghĩ qua có ngày kiếm lại bị gãy. Ở bên kia, kiếm ma sau khi dùng đoạn mạch kiếm khí làm trọng thương Kiếm Bần, bèn quay sang làm trọng thương Đoạn Lãng. Kiếm ma ra tay cực nặng khiến cho Đoạn Lãng máu tươi văng đầy mặt đất. Bộ Kinh Vân, tới lượt ngươi rồi. Kiếm ma giải quyết xong, Đoạn Lãng lập tức lao người qua Bộ Kinh Vân, một ngón tay đưa ra đoạn mạch kiếm khí đạo thứ ba lập tức bắn ra. Ánh sáng chói lóa soi rõ bóng Bộ Kinh Vân trải dài ra đất, kiếm khí cũng đã tới gần sát chân mày. Nguy hiểm tới gần, Bộ Kinh Vân nào có thời gian tính toán, vội đưa cánh tay Kỳ Lân đỡ lấy luồng khí đó. Cánh tay Kỳ Lân vốn dĩ đao thương bất nhập, nên kiếm khí lẫn kiếm ma đều bị đẩy bật ra, tạo thành tiếng nổ vang trời. Kiếm thần nãy giờ đứng chết chân bị tiếng nổ làm cho thức tỉnh. Đoạn mạch kiếm khí vốn thuộc tính cương nên làm giảm bớt cơn đau trên cánh tay Kỳ Lân do ba tiêu huyền quan chưa thống gây ra. Sao tên tiểu tử này đỡ lấy đoạn mạch kiếm khí mà vẫn dửng dưng như không có chuyện gì? Khá lắm, đỡ lực chiêu của ta, tiếp chiêu này nữa đi. Kiếm ma ra chiêu thất bại trở nên điên cuồng, chiêu thứ hai này càng cuồng càng mãnh hơn. Thấy Bộ Kinh Vân bị dồn bức, kiếm thần lập tức cầm kiếm lao tới giải vây. Giỏi, thằng danh này dám nhiều chuyện, có nghe nói mạc danh kiếm pháp lừng danh thiên hạ, để ta xem nó có bao nhiêu cân lượng. Kiếm ma vận kình lực vào ngón tay tấn công vào anh hùng kiếm, hai bên chạm nhau tức thời phát ra tiếng va chạm chói tai. Dẫu nội lực của kiếm ma cao cường, nhưng nếu luận về kiếm thức thì còn thua mạc danh kiếm pháp. Tuy anh hùng kiếm đã gãy mất đi nhiều sự lợi hại, nhưng kiếm thần vẫn có thể dùng kiếm này bức lui kiếm ma. Ha ha, mạc danh kiếm pháp có thể xem là danh bất hư truyền. Kiếm ma, tê kiếm là chuyện của Bái Kiếm Sơn Trang, cớ gì ngươi ra tay? Thanh Tuyệt Thế Hảo Kiếm này là kiếm của môn kiếm, đương nhiên phải dùng máu của kẻ ương ngạnh nhất để luyện thành. Bộ Kinh Vân vì thù mà sân, Đoạn Lãng vì kiếm mà si, còn ngươi vì kiếm mà tham, trong Phật môn gọi đó là tam độc. Vào lúc ngày mới bắt đầu dương khí cực thịnh, ta sẽ mời Ngạo phu nhân ra mặt lấy máu của tam độc đúc thành thanh kiếm đáng sợ này. Kiếm ma tung cuồng khí vào Kiếm Bần, Kiếm Bần cảm thấy toàn thân phát lạnh. Kiếm ma, ma tính của ngươi càng lúc càng thịnh. Kiếm ma, ta đã bị thương đầy người, máu chảy không ít, chuyện này bỏ qua đi nha. Máu người để tế kiếm, mạng ngươi để tế đạo ẩn mạch kiếm khí. Hai ta là sư huynh đệ, có cần phải lạnh lùng như thế không? Năm xưa ngươi dùng bỏ Hân Ngọc làm cô ta ôm hận, ta thề sẽ giết ngươi. Còn ngươi giết chết Hân Ngọc tư cách gì rửa hận thay cô ta? Dù sao thì lúc Hân Ngọc sinh tiền ta chưa hề làm gì cho cô ta, giờ ta làm đây. Kiếm ma tấn công quá hung mãnh nên Kiếm Bần nào dám nghênh chiến, ông ta liền lách người ra đằng sau Kiếm Thần và Bộ Kinh Vân. Này, kiếm ma đã càng lúc càng cuồng điên, chúng ta cùng hội cùng thuyền, mau hợp sức chống lại hắn đi. Ta và hắn vốn là đồng môn, ta biết rõ đoạn mạch kiếm khí của hắn, công phu này rất hao tổn chân khí nhiều lắm, cũng chỉ phát ra được 10 đạo, sau đó hắn phải nghỉ ngơi hồi khí. Kiếm Bần đang nói thì bỗng bầu trời tối đen, thì ra kiếm ma đã cởi áo khoác trùm lên ba người. Lúc này kiếm ma cũng đã vận khí phóng ra đoạn mạch kiếm khí, đạo này mượn chiếc áo choàng làm vật ngụy trang, ba người không nhìn rõ lập tức trúng chiêu. Kiếm khí quá hiểm độc, Kiếm Thần, Bộ Kinh Vân và Kiếm Bần đều trúng chiêu. Cả ba đều đã bị trọng thương, máu văng đầy kiếm chỉ. Kiếm Bần tâm địa tham lam, máu của hắn tanh tưởi vô cùng, máu của Bộ Kinh Vân thì nóng cực kỳ, khác hẳn với vẻ ngoài lạnh băng của y. Ha ha, Thánh Linh kiếm pháp và mạc danh kiếm pháp rốt cuộc cũng chỉ có bấy nhiêu, khó lòng địch lại đoạn mạch kiếm khí, thử hỏi trong thiên hạ còn có võ công nào bị kịp. Đoạn mạch kiếm khí lần đầu tiên được sử dụng đã toàn thắng, kiếm ma vui mừng ngẩng mặt lên trời cười như điên cuồng. Lúc này Ngạo phu nhân cũng đã tới. Thiên Nhi, tê kiếm sao rồi?
Thưa mẹ rất thuận lợi, lần này có sư phụ tương trợ nên trong chốc lát đã có thể lấy được máu tam độc tế kiếm. Ngạo phu nhân vốn lợi dụng kiếm ma để giúp cho Ngạo gia nay thấy con mình tỏ ra cảm kích kẻ thù thì tỏ vẻ không vui. Máu của ba người khi nãy lần theo ba rãnh được bố trí sẵn tuôn chảy vào tâm kiếm chỉ, máu tam độc chảy vào lõi trong kiếm chỉ thì lửa bỏng lập tức bùng lên, đồng thời lúc đó ánh bình minh cũng ló dạng. Cuối cùng cũng đã tới ngày này, trời sáng rồi. Đám người ở Bái Kiếm Sơn Trang thế vậy tỏ ra rất vui mừng. Thiên Nhi mau đi lấy kiếm, thiếu chủ nhân, lấy kiếm ắt phải khó khăn, hãy cố lên, tới lúc đó Bái Kiếm Sơn Trang sẽ có thể xưng bá rồi. Ngạo Thiên hồ hởi xông vào kiếm chỉ. Ngạo phu nhân nhẫn nhục mà sống lo việc đúc kiếm, mục đích cũng là đợi ngày này, mà Ngạo Thiên hình như cũng được sinh ra để lấy kiếm. Nhưng chưa tới giữa kiếm chỉ thì Ngạo Thiên đã cảm thấy khí nóng hừng hực ập vào mặt, sức nóng tăng nhanh đến nỗi cả sợi xích sắt khổng lồ cũng bị nung đứt đoạn. Xung quanh kiếm chỉ trong vòng bán kính 10 trượng khí nóng dày đặc làm Ngạo Thiên cổ họng khô khan khó tới gần thêm, sức nóng không ngừng lan ra, Ngạo Thiên hít thở khó khăn. Thiếu chủ nhân phải lấy được kiếm thì mới làm dạng danh tổ tông. Thiên Nhi con thân là thiếu chủ đích tôn của Bái Kiếm Sơn Trang, kiếm này buộc phải lấy cho được. Ngạo phu nhân bà tới rồi sao? Mẹ, kiếm chỉ thật sự rất nóng, con chịu không nổi. Để sư phụ giúp con. Kiếm ma nói rồi chân khí tụ đan điền vận hết công lực vào đầu ngón tay rồi phóng tới. Kình lực lập tức bắn vào kiếm chỉ làm khí nóng giạt qua một bên, Ngạo Thiên tức thời lao người tới. Tay Ngạo Thiên mới tới vải áo bắt lửa, da thịt cũng bị thiêu đốt. Đau đớn xé tim, Ngạo Thiên rên la thảm thiết vội lộn người rút lui. Ngạo Thiên tay nhúng vào trong nước bốc hơi ngùn ngụt, sức nóng thật kinh người. Thiếu chủ nhân, vì thần binh người hãy cố gắng chịu đựng một xíu, Trung Mi bên trong kiếm chỉ sức người không chịu nổi đâu, kiếm đó không thể lấy được. Nếu muốn xưng bá võ lâm, Ngạo Thiên ta tự tin đủ năng lực làm được, chẳng cần thần binh đâu. Đừng có ngụy biện, chỉ có một chút khổ sở mà cũng không chịu được, con làm ta thất vọng quá. Mẹ, thật sự con không muốn. Ngạo Thiên tuy tham lam nhưng vì kiếm này mà chết thì chưa đủ dụng khí. Đoạn Lãng đứng ngoài thấy thế thì nỗi lo về kiếm cũng giảm bớt. Hê, thế gian có tuyệt thế hảo kiếm, nhưng đáng tiếc thế nhân toàn kẻ phàm tục, làm sao xứng đáng với thần binh mà đòi lấy. Ha, ngày nay cả anh hùng kiếm cũng bị hủy dưới Hỏa Lân kiếm, giờ đây mình ta độc tôn. Đoạn Lãng người kiếm tương thông, hỏa lân trong tay như đồng cảm kêu rung lên. Từ khi Ngạo phu nhân xuất hiện, kiếm ma không để ý tới ai khác, Kiếm Bẩn thừa cơ bỏ trốn. Kiếm Bẩn nhanh chân rời bỏ kiếm chỉ, trước mặt là cơ hội cả đời, con không thể bỏ cuộc, đừng sợ, dù có chết mẹ sẽ cũng chết cùng con, mẹ con mình lên. Mẹ đừng ép con, Ngạo phu nhân bà đừng lên phía trước. Kiếm ma, ông tránh ra chuyện của Bái Kiếm Sơn Trang, không cần ông lo. Mẹ, thôi đi, con đã bỏ cuộc rồi, ai chẳng muốn lấy tuyệt thế hảo kiếm xưng bá thiên hạ, nhưng có ai dám vì kiếm mà hy sinh. Trung Mi và hai thủ kiếm nô vốn vì kiếm mà sống lúc này thấy Ngạo Thiên bỏ cuộc thì hụt hẫng vô cùng. Kinh giác, khoan đã, huynh làm thế chỉ có chết thôi, nếu vì kiếm mà chết thì có ý nghĩa gì? Ý tốt xin ghi nhận, nhưng nếu không lấy được kiếm, không gặp được người yêu, thù không trả được, ta sống không bằng chết. Huynh muốn báo thù, huynh cho rằng như vậy có đúng không? Vì báo thù mà hy sinh tất cả thật quá xứng đáng. Thấy Bộ Kinh Vân trả lời dứt khoát như vậy, kiếm thần không còn biết khuyên can như thế nào nữa. Trong ánh mắt của Bộ Kinh Vân, kiếm thần chỉ nhìn thấy sự thù hận, điều này làm anh ta khiếp sợ. Kiếm thần từ nhỏ đã được thương yêu, chưa hề trải qua cảm biến phong ba nên chẳng biết thù hận là chi. Ngay lúc này do sức nóng của kiếm chỉ, lưng kiếm thần bị bắt lửa. Kiếm chỉ nguy hiểm vô cùng, huynh nên rời xa thì hơn. Nói rồi Bộ Kinh Vân tung trường đẩy kiếm thần đi, còn mình lao vào kiếm chỉ. Kinh giác, càng gần kiếm chỉ nhiệt độ càng cao, nước trong người Bộ Kinh Vân liên tục bốc hơi, anh ta giờ đây không thể thở được. Lửa nóng áp vào người anh ta, đốt cháy hết tóc tai quần áo, sức nóng làm đau đớn thấu tim, sinh mạng Bộ Kinh Vân như bị đốt cháy, nhưng trong lòng anh ta chỉ kiên định một niềm tin, anh ta muốn lấy kiếm, anh ta muốn trả thù. Bộ Kinh Vân tung trường vào kiếm chỉ, lập tức bức tượng kiếm khổng lồ vỡ nát, đám người đứng gần vội lui ra hết. Trên không lúc này khi cát đá vỡ ra hiện lên một thanh kiếm. Tuyệt thế hảo kiếm, Bộ Kinh Vân liền vung tay ngự kiếm thì bỗng phát giác có sự lạ. Tại sao lại như vậy? Vừa chạm vào kiếm này, Bộ Kinh Vân như bị điện giật, toàn thân ê ẩm, cơn đau đột nhiên biến mất, cảm giác hư vô mờ ảo đó lan khắp toàn thân. Bộ Kinh Vân chỉ còn biết nắm chặt kiếm hơn, chỉ hơi dùng sức kiếm ấy bỗng nổ tung nát vụn. Vụ nổ sinh ra sức mạnh dị thường làm những mảnh vụn của kiếm văng đi bốn phương tám hướng, trong phút chốc những mảnh kiếm vụn phát tán ra khắp kiếm chỉ. Trong kiếm chỉ chẳng hề có kiếm. Trung Minh sao lại vậy? Bộ Kinh Vân vừa rơi xuống liền bị tấn công. Bộ Kinh Vân, ngươi giết bộ thần con trai ta, hôm nay ngươi phải đền mạng. Bái Kiếm Sơn Trang đã sắp bày tất cả để đối phó chúng ta.
may mà mình lo xa mới có thể thoát nạn được. Chỗ vết thương của Kiếm Bần tuy bị sức nóng hong khô nhưng vết thương quá lớn, máu chảy lênh láng. Kiếm Bần vội phong huyệt đạo cầm máu. Kiếm ma không những lấy máu tế kiếm mà còn lăm le phá hủy hai chân ta, rõ ràng là muốn phế bỏ thành tựu phi tiên, thù này nhất định phải trả. Trên đồi có một người nhìn thấy tất cả đó là Tiểu Vĩ. Y đến đây không phải để lấy kiếm, y hướng mắt nhìn xa ra hướng biển. Ngoài biển lúc này có một đạo tàu đang tiến về phía Bái Kiếm Sơn Trang. Một thanh đao lạnh hơn băng tuyết, một đầu tóc đen huyền óng ả, người này đang cưỡi trên một chiếc thuyền nhỏ đạp sóng cập vào Bái Kiếm Sơn Trang. Kẻ tới là ai? Tại hạ là Nhiếp Phong, hôm nay đến Quý Trang tìm Bộ Kinh Vân. Hôm nay không hoan nghênh ai đâu, mau cút đi. Quý Trang cũng được xem là có chút danh vọng, không ngờ lại tiếp đãi khách như vậy, thật quá khiêm nhã. Tại hạ hôm nay có việc gấp phải tìm Bộ Kinh Vân, xin đắc tội. Cước pháp nhanh lẹ quá, tiểu tử này không những giỏi cước pháp mà khinh công cũng nhất hạng, xem ra cũng không thua sút mình. Ngay lúc này Nhiếp Phong đột nhiên ngửi thấy mùi máu tanh. Thân pháp y như gió, linh hoạt vô cùng, tuổi còn trẻ mà đã có được công phu như vậy thật không đơn giản. Xin hỏi các hạ có phải đang bị trọng thương không? Mắt tên tiểu tử này phát ra thần thái siêu thoát bất phàm, đao ở sau lưng y tuy lạnh nhưng người thì lại ấm vô cùng. Thoát cái Nhiếp Phong đã đứng ngay trước mặt làm Kiếm Bần không khỏi thất kinh. To be continued.